Vô Dụng, Long chủ Chân Long Điện. Ác đồ, người Cửu Châu đến nơi tôi lưu đày, nhất định phải xuất hồn. Nói, rốt cuộc anh là ai, làm sao biết được việc cách xuyên qua cấm môn lưu đày? Sao, chỉ có lũ ác đồ các người được phép xuyên qua cấm môn đến đại lục Cửu Châu của tôi ra sức tàn sát, không cho phép người Cửu Châu đến chơi nhà sao? 10 năm nay, ác đồ nơi tôi lưu đày bị tiêu diệt mất đến hơn nửa. Nói, rốt cuộc các người đã đến bao nhiêu người? Chỉ có một mình tôi, không thể nào. Bất kỳ một ác đồ nào ở nơi tôi lưu đày đều có thể lật đổ Cửu Châu. Nói, rốt cuộc anh là ai? Tần Vô Dụng. Tần Vô Dụng, cỗ máy chiến tranh mạnh nhất Cửu Châu, Long chủ Chân Long Điện. Tần Vô Dụng, điện chủ. Chúc mừng các người, bị tôi bao vây rồi. Trước khi tôi động thủ, có người muốn bỏ mạng không? Ác thần, để tôi đến thử cậu xem sao. Cho dù cậu lấy mạng tất cả, ác đồ ở nơi lưu đày cũng vô dụng thôi. Trong 10 năm nay, đã có không ít tiền bối lấy mạng người đến Cửu Châu ẩn nấp rồi. Cửu Châu nhất định sẽ bị lật đổ. Cảm ơn anh đã nói cho tôi biết tin tốt về việc còn phải tăng ca. Anh có thể bỏ mạng được rồi. 10 năm rồi, thần thức của tôi cuối cùng cũng có thể trở lại đại địa Cửu Châu rồi. Đây là phòng bệnh. Tôi đã trở lại. Là Tiểu Nhiên. 10 năm rồi, cô ấy vẫn còn đợi tôi. Trung Nhiên, bạn gái của Tần Vô Dụng. Các bảo bối mới đến. Chào mọi người, tôi chính là Trung Nhiên, bạn gái trăm người yêu thực vật suốt 10 năm. Hôm nay chính là buổi phát sóng trực tiếp chia ly của tôi. Bởi vì tôi sắp phải ngưng thuốc cho anh Tần rồi. Mưu sát người yêu, bác sĩ nói anh Tần đã không còn cần thiết phải điều trị nữa. Phòng bệnh này nên để lại cho người cần hơn. Thì ra là vậy. Tiểu Nhiên, tôi Tần Vô Dụng quyết không phụ em. Độc, sao có thể? Mọi người chắc chắn là nhìn lầm rồi. Anh Tần như vậy đã 10 năm rồi. Hôm nay là lần cuối cùng tôi lau người cho anh Tần. Mọi người thật sự đừng tặng nữa. Dù sao thì anh Tần sau này cũng không dùng đến nữa đâu. Dối quẩy, bỏ mạng đến nơi còn để người ta hầu hạ. Chính là muốn ở trong phòng bệnh. Lưu Phương Hạo, đại ca top 1. Tiếp tục đi, tôi lại muốn xem thử. Một lát nữa, cô còn có thể cầm chắc điện thoại không? Tiêm mũi thuốc này vào, đảm bảo cậu ta đi không ai hay biết. Đợi cậu ta bỏ mạng rồi thì đem phòng bệnh này nhường lại cho phu nhân bị bệnh nặng của Kiều gia. Hoàng đế ngầm Hải thị, Kiều bại Kiều gia, nắm giữ tất cả các bến cảng hàng hóa quan trọng của Hải thị. Tùy tiện dậm chân một cái liền có thể khiến cả Hải thị rúng động không yên. Lưu thiếu gia được Kiều gia yêu ái, vậy thì công ty sau này của Lưu gia chẳng phải là thăng như diều gặp gió sao? Không sai. Phế vật như cậu mà còn tỉnh lại được sao? Phòng bệnh này là để nhường cho nhân vật lớn đấy. Cậu hiểu chuyện chút đi, cút về giường cho tôi, bỏ mạng đi cho tôi. Trung Nghiên,
10 năm nay tôi sống hay bỏ mạng chưa rõ. Em không đợi được tôi không trách em. Nhưng em lại chọn chúng một tên cặn bã như vậy. Hôm nay tôi đã muốn cậu bỏ mạng, thì cậu tuyệt đối đừng mong sống đến ngày mai. Đến cả quốc chủ cũng không dám ăn nói với tôi như vậy. Anh gan cũng không nhỏ đấy, Tần vô dụng. Anh mau thả Lưu thiếu gia ra. Nhà anh ta chính là một trong tứ đại gia tộc của Hải thị. Anh không chọc nổi đâu. Được thôi, tôi lấy mạng cậu, chỉ là phế một cánh tay thôi mà. Nếu như hôm nay nằm ở đây không phải là tôi, mà là một người dân thường, anh đã lấy mạng người ta rồi. Thằng nhãi danh. Muốn bỏ mạng sao? Dân chúng bị anh coi như cỏ rác là do vô số anh em của tôi dùng mạng đổi lấy. Tôi xem ai dám động. Tôi sai rồi. Phòng bệnh cho cậu, tôi không cần nữa. Ác đồ. Tần vô dụng, cậu tiêu diệt nơi lưu đày của tôi. Mau ra đây bỏ mạng. Là ai đang muốn bỏ mạng vậy? An Phi, đường chủ Long Bất Đường, thuộc Chân Long Điện. Cung nghênh Long chủ trở về. Giới thiệu một chút, tên ác đồ này là 10 năm trước trốn từ nơi lưu đày đến đại lục. Tin tức về việc Long chủ tiêu diệt nơi lưu đày vừa tung ra, hắn liền tra ra được nơi ở của Long chủ. Chúng tôi trên đường liên tục giết bỏ mạng kẻ địch, không biết bao nhiêu anh em đã bỏ mạng trong tay hắn. Yên tâm, thằng hề nhảy nhót thôi. Long chủ uy vũ. Cái tên Tần vô dụng này, sớm muộn gì tôi cũng phải lấy mạng cậu ta. Chủ nhân, có cần diệt trừ hai người này không? Không cần. Lưu Phương Hạo này còn đáng ghê tởm hơn cả ác đồ, để anh ta bỏ mạng một cách dễ dàng, vậy thì quá hời cho anh ta. Còn về phần Tiểu Nghiên, tôi lại rất tò mò, tại sao cô ấy lại biến thành như vậy? 10 năm tôi chìm vào giấc ngủ, đã xảy ra những chuyện gì? 10 năm này Chân Long Điện đều làm theo lời Long chủ dặn dò, kế hoạch rồng ẩn, ẩn danh tính và ẩn minh. Thân phận của ngài đã được ngụy trang thành con riêng của Tần gia ở Hải thị. Chỉ là gì chứ? Vị phú thương mà ngài đã cứu trước đây, ông chủ bất động sản Hải thị Ngọc Trọng Hiền, nhiều năm qua vẫn luôn tìm kiếm ngài. Đây là do ông ta phát triển khu nhà giàu hàng đầu Hải thị, thiệp mời dự lễ khai trương Cẩm Ngọc cung, xin ngài nể mặt đến dự. Ông ta còn nói nếu ngài có hứng thú, ông ta có thể đích thân dâng tặng Lầu Vương. Lầu Vương sao? Đây đúng là một món quà không tồi, có thể tặng cho Tiểu Nghiên xem như bồi thường. Hơn nữa, cũng đến lúc tuyên bố với Cửu Châu, Tần vô dụng tôi đã trở lại rồi. Xin mời các vị khách quý nhìn xem. Khu biệt thự cao cấp nhất Cẩm Ngọc cung tọa lạc tại trung tâm thành phố, với tầm nhìn cực đẹp, mỗi tầng đều được trang bị những dịch vụ hoàn hảo nhất. Còn Lầu Vương mà mọi người quan tâm nhất nằm sừng sững trên tầng cao nhất của Cẩm Ngọc cung, sừng sững trên đỉnh Hải Thành, sở hữu vị thế vương giả, nhìn xuống toàn thành phố. Những phú hào có tài sản hàng ngàn tỷ đều có thể tham gia đấu giá. Trong vòng 50 năm ở Hải thị sẽ không có khu biệt thự nào cao cấp hơn Lầu Vương này. Đúng vậy, nghe nói rất nhiều ông lớn ở Hải thị đều tranh nhau đến sứt đầu mẻ chán đấy. Có Lưu thiếu gia ở đây, chúng ta đừng hòng mơ tưởng. Không hổ là Lưu thiếu gia, hôm nay đây không ai dám tranh giành với anh. Thông báo cho Ngọc Trọng Hiền, Lầu Vương này tôi nhận rồi. Người này là ai vậy? Mặc nguyên một bộ đồ bệnh nhân, chắc không phải là trốn từ bệnh viện tâm thần ra đấy chứ? Sao anh lại trà trộn được vào đây? Tần vô dụng, cậu lại còn dám đến đây cơ đấy. Tốt lắm, hôm nay tôi sẽ cho cậu đền mạng ở đây. Sao? Anh chán dùng tay trái rồi sao? Cậu đừng có mà ngông cuồng. Cậu chẳng phải là một tên phế vật thôi sao? Cho dù có khỏe hơn một chút thì sao chứ? Cũng chỉ là một tên côn đồ hạ lưu thôi. Sao? Ở trong phòng phát trực tiếp của Tiểu Nghiên nhà tôi, làm tấm ván nền hơn 10 năm trời, giờ còn muốn nằm lại sao? Tôi nhớ ra rồi, hóa ra anh ta là bạn trai thực vật của hot girl Chu Nghiên sao? Ra là anh ta không phải là vô bị cắm sừng sao? Thật khiến người ta không nhịn được mà hát bài. Lục Quang, cậu có tin tức nội bộ gì sao? Lưu thiếu gia chính là đại gia số 1 của Chu Nghiên đó. Ai mà biết được hai người bọn họ có làm gì mờ ám trong bệnh viện trước mặt vô bị cắm sừng kia không? Cái này cậu hiểu mà. Thế thì đúng là mất mặt. Đàn ông chúng tôi quá đi. Hôm nay cậu ta dám xông vào đây, e là không chỉ đơn giản mất đi một người phụ nữ. Nghe thấy không? Phế vật. Thế này đi, nếu cậu không muốn bị đuổi ra ngoài thì quỳ xuống trước mặt tôi, liếm sạch giày đi. Tôi sẽ nói tốt cho cậu vài câu trước mặt Ngọc tổng, coi như cho cậu một con đường sống. Thế nào? Đuổi tôi đi sao? Anh cứ việc hỏi Ngọc Trọng Hiền đi, là đuổi tôi hay là đuổi tất cả các người? Có phải anh ta bị cái sừng trên đầu làm cho điên rồi không? Thật là sắc sược. Hôm nay danh lưu Hải thị tụ tập, sao lại để cho một tên vô danh tiểu tốt có thể làm nhục?
dám ở địa bàn của tập đoàn Ngọc Thị ăn nói ngông cuồng. Tần vô dụng này không muốn sống nữa rồi. Các vị, xin thứ lỗi. Cái người này không nhà không xe, không quyền không thế, vợ còn treo lên giường của tôi, cho nên về mặt tinh thần có chút vấn đề. Mọi người cứ coi như xem một màn biểu diễn của gã hề đi. Chúng ta tiếp tục đấu giá. Đừng chấp nhặt với cậu ta, vẫn là Lầu Vương quan trọng hơn. Các vị khách quý đã đợi lâu rồi. Đấu giá Lầu Vương của Cẩm Ngọc Cung sắp bắt đầu. Xin mọi người chuẩn bị sẵn sàng. Bây giờ chúng tôi bắt đầu đếm ngược. 10. Người kiến thức nông cạn cũng không xứng để tôi lãng phí lời nói. 9. Lầu Vương phải không? 8. 7. Bảo vệ nhà tôi còn không dùng loại điện thoại cùi bắp này nữa. 6. Cậu dựa vào cái thứ này mà đòi chiếm được Lầu Vương. 5. Nói cho cậu biết. 4. Hôm nay cậu dựa vào nó mà chiếm được Lầu Vương. 3. Thì cái đầu của tôi. 2. Đem xuống cho cậu. Lăn, bóng, đá. 1. Chuyện gì vậy? Sao đếm ngược lại dừng rồi? Các vị khách quý, xin lỗi, vừa mới nhận được thông báo Ngọc Tổng định đem Lầu Vương của Cẩm Ngọc Cung tặng cho một người bạn. Vì vậy, Lầu Vương sẽ không tham gia đấu giá công khai nữa. Bạn của Ngọc Tổng này rốt cuộc là nhân vật cỡ nào? Chẳng lẽ là mấy vị đại lão ẩn thế kia sao? Cái gì? Không đấu giá nữa sao? Ông ta dám. Bảo Ngọc Trọng Hiền xuống đây cho tôi. Hôm nay cái Lầu Vương này nhất định phải đấu giá. Nhanh vậy sao? Xem ra Ngọc Trọng Hiền này làm việc cũng nhanh nhẹn đấy. Cậu đang nói cái dám gì vậy? Hôm nay Lầu Vương không đấu giá được nữa. Cậu cũng đừng hòng có được. Ngọc Trọng Hiền này rốt cuộc đang giở trò quỷ gì vậy? Lầu Vương bây giờ không bán nữa, tôi lấy gì mà tặng cho Kiều gia đây? Lưu thiếu gia, anh có ý gì vậy? Lầu Vương không phải là quà tân hôn tặng cho em sao? Trung Nghiên, là cái nhà kính của cô sắp tan tành rồi. Cậu cười cái gì? Chẳng phải cậu khoe khoang là mình có thể chiếm được Lầu Vương sao? Cậu chiếm thử một cái cho tôi xem nào. Cũng phải, người có tiền như chúng tôi mới sốt ruột, còn loại thích khoác lác như cậu trong lòng chắc sớm đã nở hoa rồi nhỉ. Lầu Vương đã vào tay rồi, tôi đương nhiên không vội. Nhưng mà Lưu thiếu gia này, cái đầu trên cổ anh khi nào thì bắt đầu dâng lên đấy? Cậu cũng thật biết nằm mơ giữa ban ngày đấy. Chẳng lẽ cậu muốn nói người bạn của Ngọc Tổng chính là cậu sao? Tôi thấy cái Lầu Vương này chính là một ván lừa đảo. Ai dám nghi ngờ Lầu Vương do tôi thiết kế? Tô Đào, tập đoàn Ngọc Thị. Tô tiên sinh, ngươi chính là tổng thiết kế của Cẩm Ngọc Cung sao? Vậy ngươi chắc chắn biết rất nhiều nội tình. Mau hỏi xem Ngọc Tổng rốt cuộc tặng cho ai cái Lầu Vương này, tôi nhất định phải có được. Những điều anh nói tôi đều không rõ. Tôi chỉ là một nhà thiết kế. Thì ra ngươi chỉ là một kẻ làm thuê hèn mọn. Vậy tôi hỏi anh, vì sao anh muốn mua Lầu Vương? Tôi là giúp lão gia Kiều bạn Kiều gia tranh mua. Tôi hiểu rồi. Thì ra anh chỉ là một thằng chạy vặt hèn mọn họ Tô kia. Ngươi có biết tôi đang làm việc cho ai không? Tôi khách khí với ngươi chẳng qua chỉ là tôn trọng. Kiều bạn Kiều lão gia chính là hoàng đế ngầm của Hải Thị. Ông ta nắm giữ tất cả các bến cảng vận tải hàng hóa của Hải Thị. Cho dù là Ngọc gia cũng không dám đắc tội vị Diêm Vương sống này. Nhận thức được rồi thì mau chóng đi gọi Ngọc Tổng của các người đến đây. Lưu thiếu gia lợi hại như vậy sao? Nếu lợi hại như vậy, vì sao còn phải tìm tôi, cái tên làm thuê hèn mọn này mua lầu chứ? Ngươi Lưu thiếu gia nói không lại người khác là muốn động tay động chân sao? Là không thích hợp đâu nhỉ? Liên quan gì đến cậu? Một thằng ăn bám như cậu cũng muốn cứu. Tôi cứ muốn động tay đấy. Cậu có thể làm gì? Thả tôi ra. Được thôi. Tưởng đâu ai, hóa ra là một tên biến thái giả trai. Cô tin không? Tôi bảo Ngọc Tổng sa thải cô. Muốn ra lệnh cho Ngọc Trọng Hiền sao? Là anh còn chưa đủ tư cách đâu. Vậy còn Kiều gia thì sao? Những nhân vật lớn trong mắt anh, ngay cả khi đến trước mặt tôi, tư cách gặp mặt cũng không có. Được, chuyện này căn bản không làm khó được tôi. Đợi đến khi công khai người mua Lầu Vương, tôi sẽ trả giá cao để mua Lầu Vương tặng cho Kiều gia. Chỉ với những lời vừa rồi, cậu sỉ nhục Kiều gia đây, đủ để cậu bỏ mạng không có chỗ chôn thân. Tần vô dụng, anh nên biết dừng lại đi. Bản thân anh muốn bỏ mạng, đừng liên lụy đến tôi. Anh có biết không, đắc tội Lưu gia, đắc tội Kiều gia sẽ có hậu quả gì không? Tiểu Nghiên, không cần để ý đến cậu ta. Kết quả Lầu Vương sẽ sớm được công bố thôi. Đợi tôi có được Lầu Vương rồi, chỉ cần để Kiều gia động một ngón tay, cái thằng nhãi danh này coi như xong đời. Lầu Vương của Cẩm Ngọc Cung, người ẩn danh lại là người ẩn danh. Chắc là vị đại nhân vật nào đó không muốn tiết lộ sao? Quỷ tha ma bắt. Vậy tôi phải tìm ai để lấy Lầu Vương?
Thằng nhóc thối tha, cậu cười cái gì? Chắc là cậu định nói cái người chủ nhà bí ẩn giấu tên kia chính là cậu sao? Anh muốn mua Lầu Vương sao? Quỳ xuống cầu xin tôi đi. Biết đâu tôi còn cân nhắc. Tôi thấy cậu đang nằm mơ giữa ban ngày đấy. Vẫn chưa tỉnh sao? Được thôi. Vậy thì tôi sẽ đánh cho cậu, đánh cho tỉnh ngộ. Nghe nói chút chuyện nhỏ như Lầu Vương này cậu cũng làm không xong. Hàng của Lưu gia các người đừng hòng mà có được. Đừng, Kiều gia, xin ngài rộng lượng thêm chút thời gian. Tôi sẽ nhanh chóng tìm người, đảm bảo ngài có thể lấy được chìa khóa Lầu Vương. Tần Vô Dụng, anh đủ rồi đấy. Nếu không phải tôi ngăn cản, với thực lực và tài lực của Lưu thiếu gia, một ngón tay cũng có thể nghiền bỏ mạng anh. Cái loại phế vật như anh đến một gian nhà vệ sinh ở Cẩm Ngọc Cung cũng mua không nổi. Sao có thể hiểu được giới nhà giàu? Cái loại phế vật như tôi, cái loại phế vật như tôi có thể khiến tên trên kia biến thành tên em. Lưu Phương Hạo làm được không? Người này lại lên cơn gì nữa vậy? Cái bệnh hoang tưởng này đáng lẽ phải đưa vào bệnh viện tâm thần mới đúng. Vị hôn thê của Lưu thiếu gia sao có thể dây dưa không rõ ràng với cái loại đàn ông này chứ? Đúng vậy. Tần Vô Dụng, anh hôn mê suốt 10 năm. Tôi đã chăm sóc anh suốt 10 năm trong bệnh viện, nhưng tôi không ngờ anh tỉnh lại biến thành cái dạng này, toàn lời dối trá, mặt dày mày dạn. Thật sự khiến tôi rất thất vọng. Tôi chưa từng nói với em một câu dối trá nào. Là do tự em tầm nhìn hạn hẹp, nhìn không rõ. Tôi không trách em, là do tôi nhìn không rõ, ngay từ đầu đã không nhìn rõ. Anh chính là một kẻ đạo đức giả tự đại, không biết giá trị của bản thân. Tên hề, 10 năm này có bao nhiêu chân tình trong lòng em tự rõ. Nhưng em là một kẻ bạc tình, còn tôi thì không. Cho nên nể tình cảm năm xưa của chúng ta, tôi nguyện ý đem Lầu Vương tặng cho em, xem như là bồi thường. Đến lúc đó em sẽ biết Tần Vô Dụng tôi rốt cuộc có giá trị hay không. Mắc cười. Được thôi, tôi muốn xem thử anh định tặng Lầu Vương cho tôi như thế nào. Alo, Trương tổng, về việc đấu thầu Lầu Vương đã xảy ra chút thay đổi. Ngài xem, ngài có thể giúp tôi liên lạc với Ngọc tổng được không? Tên chủ nhà của Lầu Vương đã lộ diện rồi. Rốt cuộc là ai đã mua Lầu Vương vậy? Sao lại là cô ta? Lầu Vương của Cẩm Ngọc Cung, Trung Nhiên. Tên chủ của Lầu Vương này hóa ra là Trung Nhiên. Những thứ này đều là do Lưu thiếu gia làm. Lưu thiếu gia vì hot girl này thật là vung tiền như rác mà. Tiểu Nghiên, chuyện Lầu Vương giải quyết gần xong rồi. Lưu thiếu gia, là anh làm sao? Đương nhiên là tôi, nếu không thì còn ai nữa chứ. Vậy mà có một khoảnh khắc mình đã nghĩ là Tần Vô Dụng làm được. Thật là đầu óc có vấn đề. Cảm ơn Lưu thiếu gia, em nhất định sẽ bảo quản cẩn thận chìa khóa của Lầu Vương. Chìa khóa Lầu Vương gì cơ? Anh không phải là đổi tên chủ sở hữu Lầu Vương thành tên của em rồi sao? Mình chỉ là bảo ba mình đi tìm Ngọc tổng nói chuyện thôi. Không ngờ lão già này làm việc nhanh như vậy. Không hổ là Lưu thiếu gia, dễ dàng lấy được Lầu Vương rồi. Đương nhiên rồi, tôi đâu phải như mấy người bạn trai cũ mà có thể so sánh được. Lưu Phương Hạo, anh đúng là khoác lác mà. Họ Tần kia, đây chính là xã hội cá lớn nuốt cá bé. Có những người sinh ra đã có tiền tiêu, có những người sinh ra đã có quyền dùng. Còn cậu, sinh ra chỉ có thể chịu khổ. Đúng rồi, tuần sau tôi và Tiểu Nghiên ở Cẩm Ngọc Cung cử hành hôn lễ. Đây là thiệp mời. Đến lúc đó hai chúng tôi sẽ là một đôi uyên ương. Còn có những người chỉ có thể là một con chó. Xin lỗi nha. Anh ấy có tôi đi cùng. Tôi đi cùng anh ấy. Cũng tốt. Dân làm công với dân xã hội đen, đúng là một đôi trời sinh. Ai dám nói cháu gái tôi là dân làm công? Ngọc Trọng Hiền, tập đoàn Ngọc Thị. Cô là cháu gái của Ngọc tổng. Sao? Lưu thiếu gia có ý kiến gì sao? Không dám. Ngọc tổng, ngài phải để thiên kim nhà ngài mở to mắt ra, đừng để tên côn đồ này lừa gạt. Côn đồ? Chính là cậu ta, Tần Vô Dụng đó. Ngọc tổng sẽ không để loại người như cậu, Tần tiên sinh. Ngọc tổng, đừng để thằng nhóc này lừa. Loại côn đồ như này, ngay cả lau giày cho ngài cũng không xứng. Tần tiên sinh, sao còn mặc cả quần áo bệnh nhân thế kia? Chắc là thân thể không được khỏe lắm nhỉ? Là tôi chiêu đãi không chu đáo. Như vậy đi, tôi vì Tần tiên sinh sắp xếp một phòng khách quý, làm thêm một bàn tiệc thanh đạm để tạ lỗi với ngài. Làm phiền Ngọc tổng rồi, mời bên này. Thằng nhóc này có lai lịch gì mà khiến Ngọc tổng khách khí như vậy? Tôi còn không hiểu anh ta sao? Một thằng nghèo rớt mồng tơi. Ngọc tổng chỉ là không muốn khai trương bị loại nghèo rớt mồng tơi này làm xui xẻo, chỉ khách sáo một chút mời anh ta rời đi, không sao đâu. Ân nhân cứu mạng, Ngọc lão tiên sinh, không cần phải như vậy. Lúc trước
Bất quá chỉ là giơ tay nhấc chân thôi, cứ gọi tôi Tiểu Tần là được. Không dám. Sau lưng Tần Tiểu Hữu chính là tập đoàn Thiên Nguyên, người đứng đầu bảng xếp hạng giàu có của đại hạ. Cậu lại là ân cứu mạng với Ngọc Mỗ, sao có thể thất lễ như vậy được? Ngọc tiên sinh biết không ít. Tần Tiểu Hữu yên tâm, quan hệ giữa cậu và tập đoàn Thiên Nguyên, tại hạ nhất định sẽ giữ kín như bưng. Ngoài ra, nếu Tần Tiểu Hữu đã để mắt đến Cẩm Ngọc Cung, vậy tôi liền tặng nó cho cậu, xem như quà gặp mặt. Thế nào? Ngọc tiên sinh nói đùa rồi, tôi chỉ là cảm thấy thiết kế của lầu vương này có chút thú vị thôi. Cái đó, nhưng là do Tiểu Đao nhà chúng tôi thiết kế đó. Tiểu Đao, vị này chính là quý nhân của nhà chúng ta đó. Nói ra thì, hai người các người còn có hôn ước nữa đó. Cái gì? Hôn ước? Thật không dám giấu, 10 năm nay, để tìm được Tiểu Hữu cậu, tôi cũng đã điều tra nhiều nơi, không ngờ cậu lại là Tần gia, con trai cả của Tần Tam Bình. Chỉ là vẫn luôn lưu lạc bên ngoài. Có điều, Ngọc gia chúng tôi thật sự là cùng Tần gia đệ nhất gia tộc ở Hải thị. Năm đó là có định một hôn ước. Có điều, Tần Tiểu Hữu cậu tuổi trẻ tài cao, Tiểu Đao nhà chúng tôi chưa chắc đã xứng với cậu đâu. Nếu như Tần Tiểu Hữu cậu bằng lòng. Ông ngoại nói gì vậy? Được, không nói nữa. Nếu Tiểu Hữu đã thích lầu vương, vậy tôi sẽ phái người đưa chìa khóa cho cậu. Vậy làm phiền ông rồi. Ngọc Trọng Hiền đây, lập tức đem chìa khóa lầu vương đưa tới đây cho tôi. Này, tôi nói cho anh biết, cái gì mà hôn ước đó tôi sẽ không thừa nhận đâu. Đã là thời đại nào rồi, còn nói cái gì mà hôn ước? Tô tiểu thư yên tâm, cái hôn ước đó chẳng qua chỉ là lời nói đùa của thế hệ trước thôi. Không phải cô nói không nhận sao? Đây là chìa khóa lầu vương, cầm cho kỹ. Nó không chỉ có thể mở cửa phòng của lầu vương đâu, vậy còn có thể mở chỗ nào nữa? Cái này thì lát nữa anh sẽ biết. Đúng rồi, bọn họ muốn ở Cẩm Ngọc Cung tổ chức tiệc cưới, có cần tôi giúp anh phá hỏng nó không? Không cần đâu, chuyển xuống, hôn lễ cứ tiến hành như cũ. Hai người không phải chia tay rồi sao, cho nên mới phải tiến hành như cũ. Sau khi tôi trở về thì không có đánh nhau nữa, không thể tự tìm chút niềm vui cho mình sao? Tôi rất mong chờ gặp lại trong đám cưới. Tần vô dụng, cậu còn dám đến đây cơ đấy. Nếu tôi không đến, e rằng đám cưới này của anh còn không thành được ấy chứ. Cái gì? Ý gì? Không có cậu thì tôi không thành hôn được sao? Cậu tưởng cậu là chú rể hay là cô dâu đấy? Cậu là cái thá gì? Anh cứ hỏi Ngọc Trọng Hiền mà xem, lời tôi nói có đúng không? Đừng tưởng rằng lúc khai trương Ngọc tổng khách khí với cậu một chút thì cậu cho rằng mình thật sự là nhân vật gì ghê gớm. Người ta làm thế là vì sợ cậu gây rối thôi. Cậu tưởng mình là cái thá gì chứ? Đúng đấy, lại còn dám lôi cả Ngọc tổng vào, gan lớn thật đấy. Tần vô dụng, anh lại còn đuổi đến tận đây. Trung niên, chúc mừng hạnh phúc. Ai thèm quà mọn của anh? Tần vô dụng, có phải anh cố ý làm tôi khó xử không? Lưu Phương Hạo mời tôi đến, người muốn làm em khó xử không phải là tôi, mà là anh ta. Anh ấy bảo anh đến thì anh đến sao? Tôi bảo anh cút, sao anh không cút đi? Trung niên, tôi hỏi em lần cuối, trong đó có thứ em mơ ước bấy lâu nay, em muốn hay là không muốn? Muốn. Những thứ mà anh chạm vào, tôi nhìn thêm một cái, tôi còn sợ bị lây cái khí nghèo hèn ấy. Cút. Được thôi, cơ hội đã cho em rồi đấy, tôi chờ xem em hối hận. Cậu Tần, đừng đi vội, tôi còn rất nhiều điều muốn nói với cậu đấy. Các vị, tôi xin giới thiệu với mọi người, vị này chính là người yêu cũ thực vật của Tiểu Nghiên nhà chúng tôi. Này cậu, Tiểu Nghiên đi theo cậu bao nhiêu năm như vậy, đã phải chịu không ít tủi hơn. Không tiền, không nhà. Còn cậu thì sao? Vẫn là một kẻ tàn phế nằm trên giường, không thể động đậy. Cũng may còn có tôi, có thể thường xuyên chăm sóc Tiểu Nghiên. Sau này tôi sẽ cố gắng gấp bội, nỗ lực gấp bội, nhất định sẽ chăm sóc cho Tiểu Nghiên của chúng tôi thật tốt. Lưu thiếu gia, anh ta rõ ràng là có tâm đến gây rối đấy. Anh mau chóng đuổi anh ta ra ngoài đi, lát nữa Kiều gia sẽ đến đấy. Đừng để tên điên này phá hỏng mất một ngày quan trọng như vậy, muốn phá hoại đám cưới của tôi. Cậu ta chưa đủ bản lĩnh đâu. Tiểu Nghiên, tôi muốn xem thử anh ta tặng cho em thứ gì tốt vậy. Em không tò mò sao? Anh ta là một tên bủn xỉn, giả tạo, nghèo rớt mồng tơi, đồ tặng chắc chắn là cố tình khiến người khác ghê tởm.
Chuyện gì vậy? Bạn trai cũ của Chu tiểu thư cũng mua nhà. Cái chìa khóa cổ lỗ sĩ vậy. Nhà ai còn dùng loại khóa này nữa chứ? Ngay cả khóa chống trộm cũng không mua nổi. Cậu chỉ muốn dựa vào cái này để lay động chúng tôi sao? Tiểu Nghiên, cái chìa khóa này cũng có tuổi rồi nhỉ? Nhưng đối với cậu mà nói, cũng coi như là dốc hết vốn liếng rồi. Chỉ là cậu đây là mua một cái tầng hầm sao? Hay là thuê một cái nhà cũ nát vậy? Trên đó không phải có chữ viết sao? Mở to mắt ra, nhìn cho rõ. Lầu Vương. Mời mọi người xem. Đây chính là sự tưởng tượng của kẻ nghèo hèn về. Chìa khóa Lầu Vương của Cẩm Ngọc Cung. Trong mắt loại người như cậu ta, bậc phú hào hàng đầu ở Lầu Vương chính là dùng loại chìa khóa này để mở cửa đấy. Vậy thì bọn họ chẳng phải trước cửa còn kéo thêm dây điện để sạc xe điện sao? Chẳng qua chỉ là trò đùa ác ý của một nhà thiết kế nào đó thôi. Tôi có thể làm gì đây? Cậu Tần nằm suốt mười mấy năm trời, chắc là không biết người hiện đại chúng tôi dùng loại khóa cỡ nào rồi nhỉ? Tùy cậu thôi, cũng bình thường. Tôi đây rất đồng cảm với cậu. Tần vô dụng, anh còn vọng tưởng có chìa khóa Lầu Vương. Anh tỉnh táo lại đi. Địa vị của Lưu thiếu gia là thứ mà anh cả đời này cũng không chạm tới được đâu. Anh đừng diễn kịch ở đây nữa. Anh xem viên kim cương này đi, anh một viên cũng mua không nổi. Đừng nói là cái vòng cổ nặng 99 viên kim cương này, còn có miếng ngọc bội này nữa. Đây chính là đồ cổ từ thời nhà Tần đó. Là nhà Lưu bỏ ra 100 triệu để mua về tặng cho tôi đó. Anh lấy cái gì mà so với anh ấy? Sao miếng ngọc bội này lại ở Lưu gia? Còn thời nhà Tần nữa chứ? Thời nhà Tần sẽ dùng kiểu chữ này sao? Em chắc chắn cái chữ Tần này là Tần trong thời nhà Tần sao? Ý anh là gì hả? Muốn trèo cao thì đọc nhiều sách vào. Được rồi, Tần vô dụng, nể tình hôm nay cậu chọc cho mọi người cười vui vẻ. Mau cầm cái đồ bỏ đi này của cậu, tìm một chỗ nào đó ngồi xuống đi. Bữa tiệc hôm nay cũng không tệ. Bào ngư 2 đầu, nấm chút phổ trắng. Mau đi. Anh chắc chắn thật sự không cần cái chìa khóa này sao? Bây giờ hối hận vẫn còn kịp đó. Chỉ cần tôi khẽ nhấc chân ra. Lầu Vương này, các người vẫn còn cơ hội. Tôi khinh người mua Lầu Vương là Lưu thiếu gia. Liên quan gì đến hay cậu? Nghĩ cũng biết, chiếc chìa khóa dưới chân anh sao có thể là thật được? Nói như vậy, chìa khóa Lầu Vương ở trong tay các người đâu? Tiểu Nghiên, đưa chìa khóa Lầu Vương ra đây, để cho cái tên bạn trai nghèo kiết xác của em mở mang tầm mắt. Không phải, Lưu thiếu gia, không phải Lầu Vương do anh làm sao? Cũng không đưa chìa khóa cho em, nhưng rõ ràng Lầu Vương này đang viết tên của em lại bảo tôi đưa chìa khóa. 2 ngày nay em không đi tìm người của Cẩm Ngọc Cung sao? Em tìm rồi chứ, em vẫn luôn tìm. Bọn họ nói chìa khóa bị người ta lấy đi rồi. Em còn tưởng là anh lấy đi, muốn tạo bất ngờ cho em chứ. Bất ngờ cái rắm? Sao vậy? Không lấy ra được? Sao lại thế này? Không lẽ thật sự không có chìa khóa chứ? Không thể nào. Đây chính là Lưu gia, một gia tộc lớn nổi tiếng ở Hải thị. Mất mặt quá. Không phải anh quen biết với Ngọc tổng sao? Hay là anh trực tiếp hỏi Thường Ngọc tổng đi. Chuyện gì cũng để tôi hỏi. Vậy tôi cần em làm gì? Lưu thiếu gia, anh đừng giận mà. Đúng rồi, nghe nói hôm nay Tô tiểu thư của Ngọc gia sẽ đến. Đến lúc đó em nhất định sẽ hỏi cô ấy. Không cần hỏi nữa. Nhiều lễ vật tốt như vậy, Ngọc gia thật sự là ra tay hào phóng. Lưu thiếu gia thật là tuổi trẻ tài cao. Ngay cả Ngọc tổng cũng phải tranh nhau đến định bợ. Tô tiểu thư có thể đến, thật sự là vinh hạnh cho tôi và Tiểu Nghiên. Còn mang theo nhiều quà như vậy, Tô tiểu thư thật là tốn kém quá. Đúng vậy, quá quý trọng rồi. Tần tiên sinh, đây là tập đoàn Ngọc thị của chúng tôi, có chút thành ý đối với chủ nhân Lầu Vương Cẩm Ngọc Cung, cũng là quà mà ông ngoại tôi tự mình lựa chọn. Mong Tần tiên sinh đừng chê bỏ. Đến không muộn chứ? Cô đó là cố ý đến xem kịch hay đúng không? Tô tiểu thư có phải nhầm lẫn rồi không? Trên Lầu Vương này viết tên của Tiểu Nghiên đó. Lưu thiếu gia nói đùa rồi. Ngày đấu thầu hôm đó viết tên ai tôi không biết. Tôi chỉ là làm theo lời dặn của ông ngoại. Rốt cuộc ai có chìa khóa Lầu Vương? Người đó mới là chủ nhân thật sự của Lầu Vương, không phải sao? Tô tiểu thư, cô đừng để bị cái tên quỷ nghèo nói dối không chớp mắt này lừa gạt. Chìa khóa trên tay cậu ta là giả đó. Trời, Tần tiên sinh, là giả sao? Rõ ràng là chìa khóa do chính tay cô đưa cho tôi. Người phụ nữ này đúng là thích diễn kịch. Thôi thì cứ chơi với cô ta vậy. Vậy xin hỏi Tô tiểu thư, chìa khóa này của tôi nên giám định thật giả thế nào? Hay là lên lầu thử xem? Cái này thì không cần. Không phải ai cũng có tư cách đặt chân đến địa giới của Lầu Vương. Phương pháp chứng minh chìa khóa thật giả vẫn còn một cách nữa. Đó chính là tôi có thể kiểm chứng chìa khóa thật giả. Còn có chiếc khóa trước ngực tôi đây. Tần vô dụng, nếu như chìa khóa trong tay anh có thể mở được chiếc khóa trước ngực tôi,
Vậy thì anh chính là chủ nhân Lầu Vương, mà không ai có thể nghi ngờ. Cô làm vậy không thích hợp đâu. Tô tiểu thư, cô hà tất phải cho loại nghèo kiết xác này cơ hội. Không cần cô động tay, tôi sẽ đuổi cậu ta ra ngoài ngay. Anh dám? Tô tiểu thư, đắc tội rồi. Muốn mở thì mở nhanh lên, nếu không tôi sẽ bảo người đuổi anh ra ngoài. Sao có thể như vậy? Chìa khóa trong tay Tần Vô Dụng này lại thực sự là chìa khóa của Lầu Vương. Sao có thể như vậy? Trả lại cho tôi, đó là chìa khóa của tôi. Muốn làm gì vậy hả? Trung Nghiên, ban đầu tôi chỉ muốn thực hiện lời hứa, đưa chìa khóa đến tay em. Nếu như các người đều không muốn, sau này đừng đến cầu xin tôi. Chẳng lẽ người tặng Lầu Vương cho tôi? Thật sự là... Tần Vô Dụng, anh đứng lại cho tôi. Tôi hiểu rồi, là cô ta giúp anh. Cô ta là Thiên Kim tiểu thư của tập đoàn Ngọc Thị. Anh bám lấy cô ta chính là để đến công ty cô ta trộm đồ. Xem ra vị Thiên Kim đại tiểu thư này cũng chẳng ra gì, bị một tên côn đồ làm mê muội tâm trí, ngay cả chuyện này cũng làm được. Cô ta điên rồi. Mấy năm nay Lưu gia tuy rằng phong quang, nhưng mà đối đầu với Ngọc gia e rằng cũng không thích hợp lắm đâu. Đây chính là thái độ em nói chuyện với Tô tiểu thư sao? Tô tiểu thư, cô cũng biết đấy, Tiểu Nghiên chỉ là một hot girl nhỏ bé, không có chút văn hóa nào. Có điều những lời cô ta nói cũng không phải là không có lý. Tô tiểu thư, chìa khóa Lầu Vương này có phải là Ngọc tổng đưa nhầm rồi không? Cô cũng biết đấy, Lầu Vương này là tôi đã chuẩn bị kỹ càng để hôm nay hiếu kính Kiều gia. Một lát nữa Kiều gia đến, thấy chuyện náo thành như vậy, cả cô và tôi đều khó ăn nói đấy. Tôi thấy lạ thật đấy, anh là chó của Kiều gia, còn tôi thì không phải. Anh khó ăn nói thì có liên quan gì đến tôi chứ? Tô tiểu thư, tôi nể mặt ông ngoại cô nên mới nể mặt cô một chút. Cô đừng có được đằng chân lên đằng đầu. Ai mà không biết ở Hải Thị, hoàng đế ngầm Kiều gia là chủ nhân thật sự của Lầu Vương. Một lát nữa Kiều gia sẽ đến ngay. Nếu như chọc giận ông ta, cho dù ông ngoại cô có ở đây cũng không bảo vệ được cô đâu. Kiều bại phải không? Hơn 10 năm không gặp, bây giờ ông ta uy phong như vậy sao? Kiều gia đến. Kiều bại, hoàng đế ngầm của Hải Thị. Cung nghênh Kiều gia. Cô là cháu gái của Ngọc Trọng Hiền sao? Sao, gặp tôi, tại sao không bái lại? Tôi không có việc gì cầu xin ông, lại chưa từng đắc tội ông, vì sao phải bái lại? Tiểu thư được người cưng chiều, đúng là lanh lợi hoạt bát. Còn cậu nhóc kia, không lẽ cũng có thân phận là người giàu nhất ở Hải Thị sao? Kiều gia phải không? Đón tiếp không chu đáo, nhưng muốn tôi bái kiến ông, tôi sợ ông tổn thọ đấy. Cậu là Kiều gia? Chính là cái thằng họ Tần kia. Cậu ta đã trộm chìa khóa Lầu Vương của ông, còn luôn mồm hoanh hoang nói Lầu Vương là của cậu ta. Nực cười. Lầu Vương là căn hộ đẳng cấp, chỉ có thân phận như ngài mới xứng ở mà thôi. Loại không quyền không thế như cậu ta cũng dám mơ tưởng đồ của ngài sao? Chuyện này quả thực là không coi ngài ra gì mà. Đúng vậy, Kiều gia, cậu ta không chỉ cấu kết với Tô Đào trộm chìa khóa của ngài, còn lợi dụng bất động sản của ngài để ở đây dương ngoài diễu võ, thật không thể tha thứ. Hỗn trướng, cái thứ cặn bã. Kiều gia như ông cứ nhìn ngược người ta mãi, không hay đâu. Nhãi danh, Tiểu Nghiên là vợ tôi, Kiều gia muốn nhìn bao lâu thì nhìn. Kiều gia, đừng để ý đến thằng này. Cậu đang dạy tôi làm việc à? Kiều gia, đến cả người phụ nữ của mình cũng không bảo vệ được, cậu là cái thá gì? Kiều gia, đều là cậu ta, là thằng nhóc này đang ly gián. Tôi một lòng muốn giúp ngài đoạt lại Lầu Vương, người nên dạy dỗ là cậu ta mới đúng, còn không mau dập đầu nhận lỗi. Cơn giận của Kiều gia không phải là thứ mà cậu có thể gánh nổi đâu. Thật sao? Kiều gia, đều câm mồm cho tôi. Cút. Kiều gia nổi giận thật rồi, thằng nhóc này bỏ mạng chắc rồi. Đắc tội ai không đắc tội, lại dám đắc tội Lưu thiếu gia. Đây là cái kết mà nó đáng phải nhận. Vừa nãy nhìn, hình như không phải ngực của mình, mà là miếng ngọc bội này. Tần Vô Dụng cũng nhìn chằm chằm vào miếng ngọc bội này. Chẳng lẽ miếng ngọc bội này có lai lịch đặc biệt gì sao? Vừa rồi Kiều gia đã nói rồi, không ai được phép vào trong. Tô tiểu thư thật to gan lớn mật, chẳng lẽ muốn làm trái ý Kiều gia sao? Trung Nghiên, Tần Vô Dụng rốt cuộc có thâm thù đại hận gì với cô nhất định phải đẩy anh ta bỏ mạng, đúng không? Có biết bây giờ chúng ta không vào cứu anh ta, có khả năng anh ta sẽ không bao giờ ra được nữa đâu. Tô tiểu thư nói đùa rồi, muốn cậu ta bỏ mạng không phải là chúng tôi,
mà là Kiều gia. Ý của cô là đang nói Kiều gia nhìn người không rõ, lấy mạng bừa người vô tội sao? Các người không vào, tôi đi cứu anh ấy. Nhào vào lòng tôi không thích hợp đâu nhỉ? Vợ tôi còn ở đây này. Được, các người cứ chờ đó cho tôi. Chờ đó? Hay là chờ nhặt xác cho thằng ăn bám của cô đi? Đường chủ Long Chảo Đường Kiều bại. Bái kiến Long chủ. Đường là đường chủ Long Chảo Đường, nắm trong tay mạng lưới tình báo số 1 ở đế đô. Ngày thường cũng chỉ ở đế đô trực thủ, có thể gặp được ở cái nơi nhỏ bé như Hải thị này cũng không dễ dàng gì đâu. Không đúng, bây giờ là Kiều gia hoàng đế ngầm Hải thị rồi nhỉ? Long chủ thứ tội. Cha nuôi việc gì phải bái anh ta, chẳng qua cũng chỉ là một tên tay trói gà không chặt ăn bám. Để con giúp người kết liễu anh ta, Uyên Vĩ không được vô lễ. Thích nói chuyện với tôi như vậy sao? Không tính, có bản lĩnh chúng ta đấu lại lần nữa. Được thôi. Còn đấu nữa không? Không đấu nữa, anh thả tôi ra. Con to gan. Con có biết người con đụng phải là ai không? Vị này chính là năm đó mở rộng lãnh thổ đại hạ, Long chủ Chân Long Điện khiến bốn phương thần phục, còn bại dưới tay Long chủ. Còn có gì không phục nữa? Còn không mau tạ tội đi. Long chủ. Uyên Vĩ biết sai rồi, xin Long chủ trách phạt. Về phần thuộc hạ tự ý rời khỏi chức vụ đến Hải thị, thực chất là để truy tra một vụ án 10 năm trước, chuyện cũ của Tần gia. Ý ông là ngọc bội trước ngực Trung Nghiên. Long chủ anh minh, không sai, chính là ngọc bội gia chủ Tần gia. Đồ của Tần gia đế đô tôi sao có thể lưu lạc đến cái Hải thị không ra gì này còn ở trong tay Lưu gia, huống chi còn là ngọc bội gia chủ Tần gia. Năm đó Chân Long Điện ẩn lui khỏi đại lục, Tần gia cũng theo đó mà rời nhà đi, mà Long chủ ngài thì không thấy tăm hơi. Cho nên trong lúc hỗn loạn, Tần gia cũng bị trộm mất một lô bảo vật. Hỗn trướng, đường chủ của Long Nha Đường đối ngoại chinh chiến, ông đường chủ của Long Chảo Đường đối nội phòng thủ thu thập tình báo, vậy mà chuyện này cũng làm không xong. Ông có biết không, ngọc bội gia chủ đó tôi đích thân nắm giữ. Trên có thể điều động ngàn tỷ vốn của tập đoàn Thiên Nguyên, dưới có thể sai khiến Long Chảo Đường của ông tất cả xếp hàng nhảy xuống biển cho cá ăn. Còn quan trọng hơn cả cái đầu trên của ông đấy. Vâng. Vì vậy thuộc hạ sau khi nhận được tin tức về bảo vật Tần gia xuất hiện trở lại ở Hải thị, đã lập tức đến Hải thị để tìm kiếm. Một khi đã tìm là 10 năm. Không ngờ Long chủ ngài cũng ở Hải thị. Đường là đường chủ Long Chảo Đường, tìm kiếm 10 năm vẫn không thu hoạch được gì. Xem ra là ông làm hoàng đế ngầm này quá thoải mái rồi, quên mất ai đã cho ông quyền lực rồi phải không? Thuộc hạ không dám. Thật là vô dụng. May mà kế hoạch Rồng Ẩn lúc đầu không để hắn biết, nếu không thì An Phi. Đại nhân Hắc Anh Túc. Hắc Anh Túc có mặt, dẫn theo số người còn lại của Long Nha Đường, lập tức điều tra rõ ràng số bảo vật còn lại của Tần gia đã ở trong tay ai. Vâng. Kiều bại, cất hết những tâm tư nhỏ nhặt của ông đi, sau này tự mình đi lĩnh phạt. Bây giờ quan trọng nhất là lấy lại ngọc bội gia chủ Tần gia. Long chủ, trong tay thuộc hạ vừa hay giữ lại một lô hàng của Lưu gia, hay là dùng cái này làm điều kiện trao đổi? Ông làm hoàng đế ngầm 10 năm, còn tưởng mình là dân xã hội đen đường phố thật đấy sao? Làm người quan trọng nhất là phải chính trực, biết không? Vâng. Vừa rồi khi ông nhìn thấy miếng ngọc bội kia, suýt chút nữa là lỡ miệng. Nếu không phải tôi kịp thời cắt ngang ông, Lưu gia đã phát hiện ra ngay tại chỗ bí mật đằng sau miếng ngọc bội kia, sao có thể còn giao ra được nữa? Vậy thuộc hạ phải làm như thế nào? Long chủ, nghe theo mệnh lệnh ngài. Trung Nghiên, người phụ nữ đó có thể không biết, nhớ kỹ không được hỏi về ngọc bội. Ngươi vừa nói giữ lại một lô hàng của Lưu gia. Không sai, Lưu gia này không phải loại thiện lương gì, buôn lậu không ít hàng cấm đấy. Long chủ, lô hàng này trị giá cả trăm tỷ, nếu như bị tổn thất, ông Lưu gia phá sản chỉ là chuyện sớm hay muộn. Qua đây. Long chủ yên tâm, thuộc hạ đi làm ngay đây. Ông ngoại, Tiểu Đào, đã xảy ra chuyện gì vậy? Cháu nói trong điện thoại Kiều bại bắt Tần tiên sinh đi rồi. Sao lại như vậy chứ? Không kịp giải thích nhiều như vậy đâu ông ngoại. Đi cứu người với cháu trước đã. Đợi đã Tiểu Đào. Cho dù là Tần gia, đệ nhất gia tộc Hải thị, đối đầu với Kiều bại cũng phải cân nhắc kỹ càng, huống chi là chúng ta chứ. Tuyệt đối đừng hành động thiếu suy nghĩ. Không được đâu ông ngoại. Cháu không quản được nhiều như vậy nữa. Cháu tuyệt đối sẽ không liên lụy đến Ngọc gia đâu. Cho dù là hang hùm miệng sói, cháu cũng phải xông vào. Tiểu Đào, đừng phí sức nữa. Tô tiểu thư, ở đây làm loạn vô ích, chỉ bằng gọi cho cậu ta một chiếc xe cứu thương.
Không đúng, gọi một chiếc xe chở xác có lẽ thích hợp hơn đấy nhỉ. Anh nói gọi xe chở xác cho ai? Tần Vô Dụng. Anh không sao thì tốt quá rồi. Ông ngoại, anh ta vẫn còn đứng đó. Chẳng lẽ Kiều gia hôm nay đại phát từ bi? Đương nhiên tôi không sao. Tôi lo cho anh lắm. Không sao. Đúng rồi, cái này cô cầm lấy. Anh muốn tặng Lầu Vương cho tôi. Tại sao? Không tại sao cả. Cứ coi như là khen thưởng cho một vị tiểu thư nào đó. Long Đàm Hổ Huyệt cũng phải xông pha, anh đều nghe thấy rồi sao? Dựa vào đâu mà anh tặng Lầu Vương? Rõ ràng đó là của tôi, trả lại cho tôi. Của cô? Nếu không phải Tần Vô Dụng nhớ nhung tình cũ, cái tên của một hot girl như cô sao có thể xuất hiện ở trên khu nhà ở Cẩm Ngọc Cung? Cô tỉnh lại đi, đừng có mơ nữa. Bây giờ đây là quà anh ấy tặng cho tôi. Cô nằm mơ đi. Rắc rối đủ chưa? Lưu phu nhân, tôi từng đích thân đưa chìa khóa Lầu Vương cho cô. Là tự cô không cần. Bây giờ hối hận đã muộn rồi. Kiều gia dừng bước. Chìa khóa Lầu Vương này rơi vào tay tôi đào, cái con nhóc danh này. Hay là chúng ta? Đồ vô dụng. Lầu Vương đã có chủ. Lẽ nào cậu bảo tôi đường đường là một hoàng đế ngầm lại đi cướp sao? Kiều gia, đến một cái nhà nát cậu cũng không giải quyết được. Tôi thấy hàng Lưu gia của cậu là không muốn nữa rồi đúng không? Kiều gia, ngài bớt giận. Bớt giận. Trong vòng 3 ngày cậu không cho tôi một lời giải thích. Không chỉ hàng không mang đi được, mạng cũng phải để lại cho tôi. 3 ngày. Kiều gia, ngài có thể nới rộng thêm cho tôi không? Kiều gia, ngài bớt giận. Hoan nghênh các vị tham gia buổi đấu giá Thiên Nguyên lần này. Buổi đấu giá lần này có tổng cộng 5 món bảo vật. Món đầu tiên chính là một vị thuốc quý ngàn vàng khó cầu, sinh trưởng ở vùng cực hàn. Thiên Tuyết Băng Phách. Trời, Thiên Tuyết Băng Phách. Không phải nói là đấu giá ngọc bội trước sao? Sao lại là Thiên Tuyết Băng Phách? Có phải là cậu giở trò quỷ không? Lưu thiếu gia đây là có ý gì? Buổi đấu giá đường đường chính chính của tập đoàn Thiên Nguyên sao có thể để mấy con tôm tép làm loạn chứ? Rõ ràng là tôi đã lo lót mọi mối quan hệ rồi. Không thể nào, chắc chắn là có nhầm lẫn rồi. Người đâu? Người đâu? Đây là buổi đấu giá Thiên Nguyên. Tôi khuyên anh nên suy nghĩ kỹ trước khi gây sự. Ở đây mà gây rối, tôi sẽ mời anh ra ngoài đấy. Cậu. Thiên Tuyết Băng Phách quan trọng hơn. Anh đừng hoảng. Chúng ta chỉ cần hạ Thiên Tuyết Băng Phách thôi, giải được nguy cho Lưu gia. Bất quá chỉ là một Tần Vô Dụng mà thôi, không đủ tạo thành uy hiếp gì đâu. Hơn nữa, chẳng phải chúng ta vốn đã định chỉ để ngọc bội qua tay hắn thôi sao? Không sai. Cứ để thằng nhóc này đắc ý một lát. Một lát thôi. Thiên Tuyết Băng Phách giá khởi điểm 100 triệu. Tôi ra 1 tỷ. Lưu siêu ra tay vẫn hào phóng như vậy. Lưu gia sao lại phái người đến mua dược liệu thế này? Kiều gia vì chữa bệnh cho phu nhân đi khắp nơi cầu thuốc, chính là đang cầu vị Thiên Tuyết Băng Phách này. Nhà nào mà có thể đấu giá được nó rồi tặng cho Kiều gia, Kiều gia liền có thể bảo hộ gia tộc đó một đời vinh hoa. Bảo vật tốt như vậy ai mà không muốn chứ? Cô thích sao? Vậy tôi mua cho cô. Được, cậu mua cho cô ta. Dùng tiền của phụ nữ mua đồ cho phụ nữ. Người vừa nhu nhược vừa vô liêm sỉ như cậu thật sự là hiếm thấy. Vậy thì thật trùng hợp, tôi cũng chưa thấy ai ra giá 1 tỷ một lần như vậy. 10 tỷ. Xin lỗi nhà Lưu thiếu gia, đang vội. Người này lai lịch gì vậy? Ra giá mạnh bạo như vậy. Chính là kẻ ăn bám đẹp trai của Tô tiểu thư. Chỉ là không phải tiêu tiền của mình thôi. Thiên Tuyết Băng Phách giá trị ước tính vượt quá 10 tỷ. Mức giá này không tính là lỗ mãng. Có người 1 tỷ một lần mới là muốn kiếm món hời. Đáng tiếc đây là buổi đấu giá, không phải chợ rau. Không phải ai cũng mù không biết hàng. Con bé này là đang mắng chúng ta đấy sao? Đừng để ý tới cô ta. Tôi không vội. Tôi chỉ sợ anh theo không nổi thôi. 150 tỷ, 200 tỷ, 300 tỷ, 400 tỷ, 500 tỷ. Lần này Lưu gia và Ngọc gia đều bỏ vốn lớn rồi. May mà chúng ta không tham gia. Lưu thiếu gia uy vũ. Tần Vô Dụng, cậu là không dám theo hay là theo không nổi vậy? Lúc nãy cậu không phải rất giỏi sao? Cậu đừng tưởng rằng dựa vào một Ngọc gia là ghê gớm lắm. Cậu chẳng qua chỉ là một con chó của một phú bà nhỏ mà thôi. Lưu gia đã dồn một lô hàng, chuỗi vốn có vấn đề. 500 tỷ này e là giới hạn của bọn họ rồi. Gọi nữa thì bọn họ gặp chuyện mất. Nhìn xem phú bà nhỏ của cậu kia, hết tiền rồi không cho cậu đấu nữa rồi.
Cậu đó ngoan ngoãn mà. Làm liếm cẩu của cô ta đi. Đừng vì chút tôn nghiêm đàn ông mà đập luôn cả cái chậu ăn cơm của mình. Không cần lo lắng, tin tôi. 600 tỷ. 600 tỷ. Trước đây Thiên Tuyết băng phách ở Đế Đô cũng không đấu giá được mức giá cao như vậy. Ngọc Gia này thật không thể lường trước được. Không thể nào. Ngọc Gia sao có thể lấy ra 600 tỷ? 650 tỷ. Liêu gia vậy mà vẫn còn theo được. Chẳng phải nhà bọn họ đang căng thẳng về vốn sao? Cô tưởng rằng sau lưng Trung Yên chỉ có một mình Lưu Phương Hạo là kim chủ thôi sao? Người này không đơn giản. Những năm gần đây kiếm được cũng không ít. 700 tỷ. Tần Vô Dụng. Tần Vô Dụng điên rồi sao? Ngọc Gia cũng phát điên rồi sao? Lưu thiếu gia không thể đấu giá nữa. Cái tên Tần Vô Dụng này chắc chắn là nghĩ chúng ta sẽ tiếp tục đấu giá, nên mới có thể tùy tiện cứ tăng giá trực tiếp như vậy. Đừng quên mục đích thực sự của anh ta là miếng ngọc bội đó. Không đấu giá thì làm sao? Kiều gia ép chặt như vậy, chẳng lẽ muốn cả nhà chúng ta đều bỏ mạng sao? Vậy thì làm sao bây giờ? Chúng ta hết tiền rồi. Hai vị huynh đệ, cho tôi mượn một ít tiền đi. Mấy nhà chúng ta đồng tâm hiệp lực. Chỉ cần tôi đấu giá được Thiên Tuyết băng phách, nối được đường dây với Cửu gia, tôi sẽ không bạc đãi các người đâu. Lưu thiếu gia, giá này của cậu cao quá rồi, thật sự không thể tăng thêm được nữa. Đúng vậy, cậu nói xem gia nghiệp nhỏ bé của chúng tôi có bao nhiêu thì cho mượn bấy nhiêu, coi như tôi cầu xin các người có được không? $888 tỷ. Tần Vô Dụng, cậu không phải rất lợi hại sao? Cậu vẫn theo chứ? Chúc mừng tiên sinh Lưu Phương Hạo với giá 888 tỷ đồng đã đấu giá thành công Thiên Tuyết băng phách. Lưu thiếu gia thật là hào phóng. Còn không phải sao? Dù sao thì Lưu gia cũng có nền tảng vững chắc. Tần Vô Dụng, Tô tiểu thư, thế giới này chính là tàn khốc như vậy. Không có tiền thì phải đứng sang một bên. Thiên Tuyết băng phách chỉ có một bên này. Không có thứ này trong tay. Đợi đến khi Kiều gia đến, các người, những kẻ gây rối tăng giá này, cứ chờ chịu đựng cơn giận của Kiều gia đi. Không sao, đừng lo lắng. Lát nữa ra khỏi sàn đấu giá, anh cứ đi thẳng, còn lại cứ để tôi giải quyết. Được rồi, không cần lo lắng. Các vị khách quý đã đợi lâu rồi. Tác phẩm thứ hai của chúng ta sắp được đấu giá, chính là miếng ngọc bội giấu trong thế gian Lưu thị này, hiếm có trên đời. Dương chi bạch ngọc long văn bội. Thấy chưa? Đó chính là thứ mà cậu nằm mơ cũng muốn có được. Muốn có được nó cũng không dễ đâu. Mau đi cầu xin cô nàng tiểu phú bà của cậu đi, xem cô ta có thể ra giá cho cậu được bao nhiêu. Không tệ. Thứ này tôi thích. Nhưng đồ mà Lưu gia đã chạm vào, tôi thấy bẩn. Họ Tần kia, bớt ở đó khoác lác đi. Ăn không được thì chê bai, còn chê bẩn. Tôi thấy là cậu không có tiền để đấu giá thì có. Lưu thiếu gia, loại người như anh ta thì làm gì có tiền mà đấu. Có thể đứng ở đây nhìn một cái đã coi như là phúc của anh ta rồi. Làm gì vậy? Bọn họ coi thường anh, tôi giúp anh đấu giá. Cô cảm thấy thứ này đáng giá bao nhiêu tiền? Tôi nghe bọn họ nói ít nhất cũng phải 500 tỷ. Nếu như cạnh tranh khốc liệt, 600 tỷ cũng là có khả năng. Nhưng nếu như lên đến 600 tỷ, chúng ta sẽ hơi khó khăn đấy. Không sao. Dương chi bạch ngọc long văn bội, giá khởi điểm 1 tỷ. Các vị khách quý có nhu cầu có thể ra giá. Quả thật là ngọc tốt. 2 tỷ, 3 tỷ, 5 tỷ. Đây chính là bảo vật Lưu thiếu gia đau thắt lòng mà mang ra đấy. Anh em phải ủng hộ nhau chứ. Vậy tôi ra giá 10 tỷ, 20 tỷ. Cảm ơn Nghiêm thiếu gia đã ủng hộ. Cảm ơn Trương thiếu gia. Thứ này tuyệt đối là một món đồ tốt. Mọi người cứ thoải mái mà đấu giá. Tần Vô Dụng vậy mà thật sự không động tĩnh gì. Chẳng lẽ anh ta không muốn miếng ngọc bội này sao? Cô hỏi tôi. Chẳng phải cô nói anh ta sẽ đấu giá ngọc bội sao? Sao? Vẫn còn khó quên tình cũ với anh ta. Cố ý chơi tôi sao? Lưu thiếu gia, sao anh có thể nghĩ về tôi như vậy chứ? Tôi trung thành với anh hết mực, nhưng cái gì cũng cho anh hết rồi. 20 tỷ lần thứ nhất, còn ai ra giá cao hơn không? Muốn dùng 20 tỷ ít ỏi mà đấu giá được sao? Không có cửa đâu. Lưu thiếu gia, trên sàn đấu giá là cạnh tranh công bằng. Đây là lần thứ 2 rồi đấy. Hai người các người làm sao vậy? Mau chóng tăng giá đi chứ. Không tăng được nữa rồi. Lưu thiếu gia, phần lớn tiền trong tài khoản của tôi chẳng phải đều đã cho anh mượn rồi sao? Còn cậu, tăng giá đi chứ. Tôi cũng vậy thôi. Hôm nay tôi nói thật cho mọi người biết, miếng ngọc bội này trị giá hơn 40 tỷ. Cho dù thế nào đi nữa, mấy người đấu giá được là có lời đấy.
Đừng có lo lắng gì cả, cứ thoải mái mà đấu giá. Lưu thiếu gia, chúng tôi muốn đấu giá cũng phải có tiền chứ. Đúng vậy. Dù cho miếng ngọc này có đáng giá đến đâu, chẳng phải chỉ là một miếng ngọc thôi sao? Nói một câu khó nghe, lỡ như sau này nó mất giá thì sao? Vậy chẳng phải là đang đánh cược mạng sống sao? Bớt nói nhảm đi, đấu giá cho tôi. Còn cậu nữa, cậu cũng đấu giá cho tôi. Tần Vô Dụng, chẳng phải cậu rất muốn có được đồ vật của Tần gia các người sao? Bây giờ nó đặt ở đây, cậu có bản lĩnh thì lấy nó về đi chứ. Đồ hèn nhát. Ăn nói cho cẩn thận vào. Anh đang cầu xin tôi sao? Đồ vật thì đúng là đồ tốt, nhưng qua tay Lưu gia rồi, tôi thấy dơ bẩn. Vậy đi, tôi thêm 1 đồng. 20 tỷ lẻ 1 đồng. Còn có kiểu tăng giá như vậy nữa sao? Chơi không nổi thì nói đi. Nghiêm Phàm ra giá 21 tỷ. Lưu thiếu gia 21 tỷ lẻ 1 đồng. Cậu Trương thiếu gia ra giá 22 tỷ. 22 tỷ lẻ 1 đồng. Cậu đúng là cố ý. Nghiêm Phàm, không được rồi. Lưu thiếu gia, số tiền chúng tôi vào sàn đấu giá bị đóng băng chỉ có bấy nhiêu thôi. Còn hô nữa là thành hô giá ảo đấy, sẽ liên lụy đến Nghiêm gia đấy. Lưu thiếu gia, chúng tôi chỉ là gia đình nhỏ thôi, anh tha cho chúng tôi đi. Đồ bỏ đi, các cậu đều là đồ bỏ đi. Tần Vô Dụng tiên sinh ra giá 22 tỷ lẻ 1 đồng. Lần thứ 2. Lưu Phương Hạo, anh tìm nhầm người rồi. Ở hiện trường này, người có thể giúp anh ra giá cao e rằng chỉ có một mình tôi là người mua thôi. Ngọc của anh đáng giá bao nhiêu tiền đều do tôi định đoạt. Hay là anh cầu xin tôi đi, biết đâu tôi có thể giúp anh trả giá cao thì sao? Cậu cũng xứng để tôi cầu xin sao? Vậy thì xin lỗi nhé, cứ chờ phá sản đi. Chúc mừng tiên sinh Tần Vô Dụng với giá 22 tỷ lẻ 1 tệ đã đấu giá thành công Dương Chi Bạch Ngọc Long Văn Bội. 22 tỷ, đây chắc chắn là vỡ được món hời rồi. Đương nhiên rồi, ước tính 40 tỷ, 22 tỷ. Sao chỉ đấu giá được 22 tỷ vậy? Chúng ta vừa đấu giá Thiên Tuyết Băng Phách, vay một khoản nợ lớn như vậy, sao lại thế này? Lưu thiếu gia đừng hoảng, ít nhất chúng ta cũng đấu giá được Thiên Tuyết Băng Phách. Sau này có Cửu gia che chở, khoản tiền lỗ đó không sợ không lấy lại được. Đúng vậy, tìm Cửu gia, tôi sẽ đi tìm Cửu gia ngay. Tìm Cửu gia. Lưu thiếu gia. Hôm nay đa tạ Tô tiểu thư giúp đỡ, vở kịch này mới diễn được viên mãn. Tần tiên sinh diễn rất tốt. Gan lớn hơn rồi nhỉ, dám chê cười tôi rồi. Tần tiên sinh chào anh, đây là ngọc bội anh đấu giá được. Được, cảm ơn. Nhìn cho kỹ đi thằng nghèo, nếu không phải vì vớ được món hời, cậu cũng xứng chạm vào nó sao? Anh ta biết gì về ngọc chứ? Đồ tốt như vậy cho anh ta thì đúng là phí phạm. Tiểu Nhiên, đừng giận, coi như là thưởng cho kẻ ăn bám đẹp trai của Tô tiểu thư đi. Hai người nói có xong chưa vậy? Lưu thiếu gia còn cười được sao? Sao? Khoản nợ 800 tỷ kia không cần trả nữa sao? Chút tiền này mà đã sợ rồi. Cũng phải, loại nghèo kiết xác như cậu vốn dĩ chẳng có tầm nhìn xa. Cậu căn bản không biết mối quan hệ của Kiều gia lớn đến mức nào đâu, có giá trị đến mức nào. Tôi đấu giá được Thiên Tuyết Băng Phách, tôi chính là tâm phúc dưới trướng Kiều gia, tâm phúc của hoàng đế ngầm. Anh biết có giá trị bao nhiêu không? Tâm phúc của hoàng đế, anh muốn làm thái giám sao? Cậu, tôi lười cãi nhau với cậu. Lưu tiên sinh, xin lỗi đã để anh đợi lâu. Thiên Tuyết Băng Phách, tiền đồ của Lưu Phương Hạo tôi, sự giàu sang của Lưu gia tôi đều nhờ vào nó cả. Lưu thiếu gia nhà chúng ta tiền đồ sáng lạn, sau này Lưu gia sẽ là khách quý của Kiều gia rồi. Tiểu Nghiên, miệng cô ngọt thật đấy. Biến mất rồi. Chuyện gì vậy? Tôi căn bản còn chưa chạm vào nó biến mất ngay trước mắt tôi. Tần Vô Dụng, anh thấy không? Chẳng lẽ tôi hoa mắt rồi? Họ Tần kia, anh cười cái gì? Xin lỗi Lưu thiếu gia, quên không kèm hướng dẫn sử dụng cho anh rồi. Cái Thiên Tuyết Băng Phách này phải được bảo quản trong hộp đông lạnh làm bằng băng ngàn năm. Cho dù muốn lấy ra dùng cũng phải ở trong môi trường âm 50 độ, dược phẩm mới có tác dụng. Nếu lấy ra dùng ở nhiệt độ thường thì... Hướng dẫn sử dụng, ý của cậu là gì? Tần Vô Dụng tiên sinh, đây là doanh thu từ việc bán đấu giá Thiên Tuyết Băng Phách lần này, 800 tỷ tệ, mời ngài nhận cho kỹ. Đây là có ý gì? Thiên Tuyết Băng Phách là do cậu bán, anh thấy sao? Tần Vô Dụng, cậu dám chơi tôi, cậu lại dám chơi tôi, đây là lừa đảo. Đây này, Lưu thiếu gia, tôi tìm cậu muốn rụng rời, cậu mau trả tiền lại cho tôi. Đúng vậy đó, chẳng phải cậu nói sau khi kết thúc buổi đấu giá là sẽ trả tiền sao? Không được,
Buổi đấu giá thiên nguyên các người hôm nay nhất định phải chịu toàn bộ trách nhiệm, đừng hòng trốn. Anh buông tay ra. Tôi không buông. Hôm nay, chuyện này nếu không cho tôi một lời giải thích thì đừng hòng yên ổn. Trừ phi các người cho tôi thêm một cây thiên tuyết băng phách nữa. Nếu không tôi cho các người biết tay. Là ai dám cho tôi biết tay? Chủ tịch Lâm. Anh ta chính là chủ tịch tập đoàn Thiên Nguyên, Lâm Vạn Tông. Đó chính là nhân vật đứng đầu trong bảng xếp hạng tài sản đại lục. Tập đoàn Thiên Nguyên chẳng phải ở đế đô sao? Sao lại đến Hải Thị? Chủ tịch Lâm, vừa rồi tôi nói không phải ý đó. Cá nhân tôi đối với ngài và toàn bộ tập đoàn Thiên Nguyên không hề có ý kiến gì. Đều là do người này, cậu ta cố ý gây rối tại buổi đấu giá của tập đoàn Thiên Nguyên. Nói chuyện thì cứ nói chuyện, dù gì cậu cũng là một thiếu gia. Sao cứ thấy người là thích cậy thế cho nhà giàu thế hả? Chủ tịch Lâm, cậu ta cố ý đẩy giá lên cao, khiến tôi tổn thất hơn 800 tỷ tiền mặt. Bảo vật đến tay chúng tôi cũng không còn. Tôi thấy cậu ta cố ý mua chuộc nhân viên, cố ý giăng một cái bẫy lừa đảo. Đúng đó Chủ tịch Lâm, chúng tôi tổn thất chút tiền cũng coi như xong. Mất đồ rồi thì thôi vậy. Nhưng danh tiếng bao nhiêu năm của tập đoàn Thiên Nguyên không thể cuối cùng lại mang tiếng bao che dung túng được. Nếu như vậy mà làm lỡ sau này những mối làm ăn trăm tỷ nghìn tỷ thì thật là thiệt nhiều hơn lợi đó. Theo lời các người nói thì tội của tôi chồng chất rồi. Vậy theo ý của Chủ tịch Lâm, tôi có nên cút đi không đây? Ai cho cậu cái dũng khí dám khiêu khích Chủ tịch Lâm vậy? Người như cậu căn bản không cần đến Chủ tịch Lâm đích thân ra tay. Cậu Chủ tịch Lâm, loại người như cậu ta xuất thân hèn kém, ăn nói hàm hồ, thậm chí còn trộm gà bắt chó. Nếu như ngài không tin, có thể hỏi những người khác ở đây. Bọn họ đều là những thế gia có máu mặt ở Hải Thị này đó. Nghiêm thiếu gia, Trương thiếu gia, các cậu muốn kiếm chút lợi lộc thì phải giúp đỡ Lưu thiếu gia của chúng tôi. Lưu thiếu gia nói không sai. Chủ tịch Lâm, tiền của chúng tôi cũng đều bị thằng nhãi này lừa hết rồi. Thằng họ Tần này đúng là một tên lừa đảo. Theo tôi thấy hay là chúng ta báo cảnh sát đi. Chủ tịch Lâm, ngài đã hiểu rõ chưa? Tần vô dụng, cậu mà cũng dám tính kế tôi, lần này tôi sẽ khiến cậu bỏ mạng, không có chỗ chôn thân. Lâm Vạn Tông, tập đoàn Thiên Nguyên bái kiến gia chủ Tần gia. Chủ tịch Lâm, có phải ông nhầm lẫn gì rồi không? Người này căn bản không phải gia chủ Tần gia. Anh ta chỉ là một đứa con riêng, không ai cần của Tần gia. Đã nằm thực vật nhân 10 năm, Tần gia còn chẳng thèm đói hoài đến hắn. Ông đừng để anh ta lừa. Cút. Chạy cái gì? Đây chính là Chủ tịch Lâm đó. Không sao, ông ấy đâu phải bái cô, mà là cái hộp trên tay cô, cái ngọc bội này. Ngọc bội hiện thế như gia chủ đích thân đến Lâm Vạn Tông của tập đoàn Thiên Nguyên tùy ý điều khiển. Cái ngọc bội này lại có thể hiệu lệnh Chủ tịch Lâm. Nhưng mà đây chẳng phải là đồ của Lưu gia sao? Cái loại nghèo hèn chuyên đi đấu giá đồ lậu như cậu cũng dám xưng mình là chủ nhân ngọc bội, cũng dám nói đó là đồ của cậu. Trả nó lại cho tôi, đây là đồ của Lưu gia tôi. Cút. Cậu, bọn ăn hại các người còn không mau động thủ. Tơ tưởng đến những thứ không nên tơ tưởng. Tội thứ nhất, cái thằng nghèo hèn này, cậu lại dám đánh tôi, không coi ai ra gì, ăn nói thô tục. Tội thứ hai, hai người các người cứ trơ mắt nhìn tôi bị ức hiếp vậy hả? Các người lấy mạng cậu ta cho tôi, xúi giục thế gia phạm thượng. Tội thứ ba, Lâm Vạn Tông, ba tội cùng phạt. Ông nói Lưu gia nên xử trí thế nào đây? Lưu gia đoạn tuyệt đường sống, xóa tên khỏi Hải Thị, các người dám? Lưu gia tôi kinh doanh ở Hải Thị bao năm nay, còn có Kiều gia, hoàng đế ngầm che chở. Lâm Vạn Tông, dù ông có là người giàu nhất thì sao chứ? Ông nên hiểu cho rõ, rồng mạnh cũng khó ép được rắn địa phương. Lại là Kiều bại, ông ta là cái thá gì? Hoàng đế ngầm đến. Tần vô dụng, cậu xong rồi. Cậu lại dám mắng Kiều gia trước mặt ông ấy. Kiều gia chính là thằng nhãi này vừa mắng ông, cậu ta mắng ông không ra gì. Từ đâu ra con chó hoang thế này? Uyên Vĩ, xử lý đi. Mình biết ngay ngọc bội đó là lịch không nhỏ, ngay cả Kiều gia cũng để ý nhiều lần. Chỉ tiếc cho Lưu gia đúng là bùn loãng không chát nổi tường. Lần này Lưu Phương Hạo e là không xong rồi. Ném cậu ta ra ngoài. Vâng. Kiều gia, bộ dạng bây giờ của tôi đều là vì giúp ông đó. Ông phải cứu tôi. Cút mau. Khoan đã, tấm thẻ này cô còn nhớ chứ? Đây là 100.000 năm đó cho tôi. Giữ lại mua xe lăn cho chồng cô đi. Ngọc bội Tần gia đâu? Đưa cho Tần gia các người sao? Nếu không thì sao? Chẳng phải anh nói sẽ dâng hai tay sao? Đừng hòng giở trò với tôi. Tôi nói là sẽ dâng hai tay.
cũng không nói là cho cậu. Được thôi, anh muốn gặp ba tôi đúng không? Nhưng tôi khuyên anh đừng nghĩ dùng chút đồ này mà lấy lòng ba tôi. Ông ấy những năm nay một chút cũng không nghĩ đến anh, đứa con trai này, dở cho tình cảm. Tôi khuyên anh tốt nhất nên dẹp đi. Cũng phải, lâu như vậy không gặp, cũng nên liên lạc, nối lại tình cảm với ông ấy. Cậu đi gọi ba tôi đến đây. Tôi cảnh cáo anh đó, tốt nhất đừng dở cho gì. Nếu không, tôi sẽ đem chuyện cậu không phải con ruột của ba tôi phơi bày hết ra. Tần lão gia đến rồi. Lão gia chúc ngài phúc như Đông Hải, thọ tỷ Nam Sơn, thân thể khỏe mạnh, vạn sự như ý. Tần Tam Bình cung hỉ. Cảm ơn. Thằng nhóc này lại làm gì mà vội vàng gọi ta ra đây? Nó đúng là một ngày không gây chuyện là ngứa ngáy chân tay. Sao ngài lại đến đây? Tôi nhận được thiệp mời, đặc biệt đến chúc thọ Tần lão tiên sinh. Vất vả cho ngài phải đến đây một chuyến. Thằng nhóc thối tha, còn làm gì ở đây? Còn không mau đi chuẩn bị tiệc đi. Ba đối với đứa con riêng này khách khí như vậy làm gì? Anh ta chính là đồ vong ân bội nghĩa. Câm miệng. Không, ba đau lòng cái đứa con lai lịch bất minh này, lại không biết anh ta là thứ gì. Anh ta cùng Tần gia chúng ta một chút quan hệ huyết thống cũng không có. Ba nhiều năm như vậy vẫn luôn thay người khác nuôi con. Còn có chuyện này nữa, không ngờ có thể nghe được chuyện bát quái lớn như vậy, thật không ngờ. Con tôi vô tri, nói gì cũng đừng để bụng nha. Mọi người ăn ngon uống ngon, vô tri là ba. Con nói đều là sự thật. Ba, người còn chưa biết, cái tên Tần vô dụng này đã trộm bảo vật của nhà chúng ta. Anh không phải nói sẽ ngoan ngoãn dâng lên sao? Anh lấy ra đây. Theo lời Tần Tường nói, tôi không phải huyết mạch của Tần gia, liền không xứng cầm bảo vật của Tần gia, cho nên đặc biệt đến đây dâng lên. Ngọc bội này không đơn giản đâu, nghe nói có thể hiệu lệnh tập đoàn Thiên Nguyên. Vậy có nó chẳng phải tương đương với việc sở hữu tập đoàn Thiên Nguyên sao? Chính là chuyện như vậy. Vật này vốn dĩ là của Tần gia chúng ta. Nếu không phải thông tin của con nhanh nhạy, e rằng bây giờ còn lưu lạc ở trong tay những kẻ không ra gì. Ba, lần này đứa con trai không ra gì này làm việc không có vấn đề gì chứ? Đồ nghiệt tử, con là muốn hại bỏ mạng Tần gia sao? Ba, người đánh con làm gì? Tần lão gia, nếu ông thích ngọc bội này, nói một tiếng là được. Sao lại để Tần Tường tìm đến Ngọc gia, còn âm ĩ náo loạn ở lễ nhậm chức của người ta? Như vậy chẳng phải là quá thất lễ rồi sao? Ngài nói phải, chỗ này không phải nơi nói chuyện, chúng ta đi chỗ khác nói chuyện. Cũng tốt. Tần Tam Bình bái kiến gia chủ, cầu gia chủ thứ tội. Gia chủ thứ tội, chuyện này đều do khuyển tử vô tri. Tần gia ở Hải thị tùy ý gia chủ xử trí. Rời khỏi đế đô, tôi thấy ông đội danh Tần gia ở cái Hải thị này càng ngày càng tùy ý rồi. Đều quên mất mình tên gì họ gì rồi. Không dám. Tần Tam Bình không. Dạ Tam Bình không dám. Lão nô sinh là gia nô của Tần gia, bỏ mạng là quỷ nô của Tần gia, là gia chủ coi trọng, lão nô mới được ban cho họ Tần. Quyết không dám quên ơn Tần gia. Không quên là tốt rồi. Nếu không, tôi ban cho ông thế nào sẽ thu lại như thế ấy. Đặc biệt là đứa con bất hiếu của ông. Giả Tương, quyển tử vô tri, lão nô chưa từng nhắc với nó chuyện cũ của Tần gia. Huống chi mẫu thân của nó đánh đá ngang ngược, nương chiều đứa bé này đến không còn trời đất gì. Quyển tử mạo phạm gia chủ, tôi nhất định sẽ trừng phạt nặng nề, cầu gia chủ thứ tội. Lão nô nguyện dâng hết gia tài, chỉ cầu bảo toàn tính mạng cho nó. Được rồi, tiền của ông giữ lại mà dưỡng già đi. Rốt cuộc là ba có ý gì vậy? Ông ấy thật sự muốn giúp cái tên kia sao? Dù sao thì đó cũng không phải là huyết mạch của Tần gia. Ba con chỉ muốn che chở cho nó thôi. Những bậc trưởng bối này tuyệt đối sẽ không dung thứ cho nó. Mẹ có cách rồi phải không? Bao nhiêu năm nay, cuối cùng mẹ cũng có thể hả hê rồi. Chủ nhân, Hoàng Phương và con trai có thể đang âm mưu chuyện bất lợi cho chủ nhân. Họ đã có được một chiếc nhẫn. Chiếc nhẫn đó trông rất quen mắt. Có điểm nào đáng chú ý không? Giống với chiếc nhẫn của điện chủ ở Chân Long Điện. Cái thứ đó sao? Đó là khi 10 năm trước tôi mới đến Hải thị, tiện tay cho Tần gia làm tín vật thôi. Nếu không có cái thứ đó, cô tưởng Tần gia làm sao có thể trong vòng 10 năm ngắn ngủi nhảy lên trở thành đệ nhất gia tộc ở Hải thị. Thứ quan trọng như vậy rơi vào tay mẹ con Hoàng Phương, liệu có gây ra biến cố gì không? Có những chuyện giả thì không thể thành thật được. Tần vô dụng,
Tôi không cần biết cậu đã cho Tần Tam Bình uống phải loại thuốc mê gì. Hôm nay cậu phải nhả hết những gì Tần gia đã cho cậu ra, trước mặt mọi người. Cút ra khỏi cái nhà này cho tôi. Nếu không thì xem đây là cái gì. Bà tưởng là cái gì? Năm đó Tần Tam Bình chính là nhìn thấy cái này mới nhận cậu là con riêng. Tôi biết ngay, cái này nhất định là vật đính ước của Tần Tam Bình và mẹ cậu, cũng là tín vật duy nhất để lại cho cậu. Bà tưởng là đang đóng phim truyền hình sao? Cậu mà còn ở đây không chịu đi. Cậu tin tôi đập nát nó không? Để cho cậu và bà mẹ lăng loàn kia cả đời cũng đừng hòng nhận nhau. Bà dám? Bà! Tần Tam Bình, cái đồ già không biết xấu hổ này. Cái người đàn bà đó cắm sừng ông, để ông nuôi con cho người khác. Ông còn che chở cho cô ta. Tôi có gì mà không dám. Bây giờ tôi đập cho ông xem. Đừng. Đây là nửa đời tâm huyết của tôi kiếm được. Đây là bùa hộ mệnh của Tần gia đó. Bà làm gì vậy? Bao nhiêu người đang nhìn kìa. Ông nhà ơi, ông không sao chứ? Ba! Tần vô dụng, anh còn dám chạy? Láo xược, tôi có gì mà không dám. Tôi đến chúc thọ mà gia chủ đã thế này rồi. Ba tôi là sau khi vào phòng với anh mới ra thế này. Trước khi vào phòng còn khỏe mạnh. Chính là vì ba tôi, ông ta biết được thằng con trai nuôi hơn 10 năm trời không phải là con của ông ta. Tôi nói cho anh biết Tần vô dụng, ba tôi mà có mệnh hệ gì, tôi liều mạng với anh. Tần Tường, các người lên đây gây sự, chọc tức ông nhà tôi, lại còn động tay động chân với con trai tôi. Hôm nay tôi liều với các người. Chị dâu, nhìn người đàn bà kia là biết dân chuyên nghiệp rồi. Chúng ta vẫn nên đưa anh cả đến bệnh viện trước đi. Các người cứ chờ đó cho tôi. Đợi Tần Tam bình tĩnh lại, cô đi nhắn lại với ông ta một câu. Vâng. Gia chủ muốn dùng lý lịch của ông ở Hải Thị. Về phần hành tung của ngày ấy, ông không cần phải dò hỏi nhiều như vậy đâu. Chiếc nhẫn này không chỉ có thể bảo vệ gia tộc ông giàu có một đời, mà quan trọng hơn là vào thời khắc quan trọng, nó có thể bảo vệ tính mạng cho gia tộc ông. Hãy nhớ kỹ, chiếc nhẫn này còn thì giả ra còn. Nếu như chiếc nhẫn này không còn, đừng. Không biết An tiểu thư đến, đón tiếp không chu đáo. An tiểu thư đến đây, có phải là gia chủ có gì phân phó không? Chủ nhân cho ông thêm một cơ hội cuối cùng. Gia tộc ông sống hay bỏ mạng thế nào, xem gia chủ ông quyết định thế nào. Anh buông tôi ra. Được thôi, khi nào cô hầu hạ tôi vừa ý, tôi sẽ thả cô ra. Đụng vào cô ấy thử xem. Tần vô dụng, sao giờ anh mới tới? Xin lỗi, tôi đến muộn. Tần vô dụng, anh đến cũng vô dụng thôi. Anh chẳng qua chỉ là tên côn đồ, học được vài chiêu thức mèo cào. Anh còn biết làm gì nữa? Tôi nói cho anh biết, loại tiểu nhân vô quyền vô thế như anh cũng dám ra vẻ anh hùng. Tần thiếu gia, anh ta đến vừa hay đấy. Nếu người này mà bỏ mạng, Tô tiểu thư dù có nhớ nhung đến đâu cũng vô dụng. Tần vô dụng, anh mau đi trước đi. Bọn họ đã sớm cài cắm rất nhiều người ở đây rồi. Anh ra ngoài rồi quay lại cứu chúng tôi. Đừng sợ, chăm sóc tốt cho ông ngoại em. Ở đây cứ giao cho tôi là được. Đúng là cái mặt lừa người mà. Lát nữa đánh cho anh thành bã, xem anh còn dám mạnh miệng không. Đi, lấy mạng anh ta. Có chuyện gì cứ tính lên đầu tôi. Tôi lạnh. Dừng tay. Tất cả dừng tay cho tôi. Ra mắt gia chủ. Các người, ai dám động vào vị tiên sinh này, tôi sẽ chu diệt kẻ đó khỏi Tần gia. Ba, sao ba lại trốn viện ra đây? Cảm ơn gia chủ nương tay. Đâu phải tôi nương tay, chỉ là lão già nhà ông đến kịp thời mà thôi. Ba gọi anh ta là gia chủ. Đầu óc ba có vấn đề sao? Ba cậu không có vấn đề gì cả, chỉ là một lòng muốn ngược lại ý trời, cứu lấy đứa con nghịch tử như cậu thôi. Con qua đây. Qua đây. Ba, sao ba lại đánh con? Những chuyện xấu xa con làm, đánh bỏ mạng con cũng không đáng.
Đừng đánh nữa. Đồ nghịch tử, con còn dám đánh trả. Con mới là con trai ruột của ba. Tại sao ba lại luôn bênh vực cái thứ nghiệt chủng này? Nếu không phải con giúp ba điều tra rõ thân thế của anh ta, bây giờ ba vẫn còn bị anh ta lừa gạt đấy. Ba không bênh vực con thì thôi, ngược lại còn mắng con là nghịch tử. Con suốt ngày chỉ biết ăn chơi trác táng. Con hiểu cái gì chứ? Cái đầu heo như con. Có người thổi gió bên tai vài câu, con liền tin sái cổ. Vài ba câu liền dỗ con đến mức không biết trời cao đất dày là gì. Con có biết không, làm như vậy sẽ hại bỏ mạng Tần gia chúng ta đấy. Có ngọc bội này trong tay con, ai dám bất kính với Tần gia chúng ta chứ? Ba xem, ngay cả tổng giám đốc tập đoàn Ngọc Thị nhìn thấy miếng ngọc bội này cũng chỉ có nước cúi đầu xưng thần thôi. Huống chi tập đoàn Thiên Nguyên ở Đế Đô cũng phải nghe theo hiệu lệnh của chúng ta. Ba tin con đi, Tần gia chúng ta sắp quật khởi trong tay con rồi. Ba tin con, chỉ bằng ba tin rằng trên đời này có ma. Đưa đồ đây. Nghịch tử, con điên rồi. Ba mới điên đó. Ba thật là cố chấp. Đừng trách con sau này trở mặt không nhận ba. Tập đoàn Thiên Nguyên. Người của tập đoàn Thiên Nguyên đến rồi. Các người cứ chờ bỏ mạng đi. Tần Tường, nói phải có chừng mực, làm phải có mức độ thôi, mới có một đường sống. Anh là cái thá gì? Đến khi nào thì đến lượt anh dạy dỗ tôi? Thuộc hạ đến chậm, xin gia chủ thứ tội. Không chậm. Lâm Vạn Tông, anh xem đám người này đi, đã bắt nạt đến tận đầu gia chủ nhà anh rồi. Tô tiểu thư không muốn gả vào Tần gia chúng ta. Anh thay tôi khuyên bảo ông ngoại của cô ấy cho tốt. Nếu như ông ấy đồng ý, tối nay tôi sẽ không ngại trói cô ta lên giường tôi đâu. Còn về phần Tần vô dụng này, đánh bỏ mạng cho tôi, ném ra ngoài cho chó hoang ăn. Các người làm gì vậy? Gia chủ, người này xử trí thế nào? Này, các người có bị mù không vậy? Ngọc bội ở trong tay tôi, các người quỳ tên tạp chủng này có ích gì chứ? Anh ta căn bản không xứng mang họ Tần. Đúng vậy. Có phải các người nhầm lẫn gì rồi không? Người này và Tần gia không có chút quan hệ nào. Tần Tam Bình, xem đứa con trai phạm thượng của ngươi kia. Lão nô dạy con không nghiêm, xin chủ tịch Lâm thứ tội, xin gia chủ thứ tội. Ba, cầm miệng. Cái thứ nghịch tử, không xứng mang họ Tần là con. Tần gia chúng ta ở Hải Thị, nhờ có ân huệ của gia chủ mới được ban cho họ Tần. Tần gia chúng ta ở Hải Thị vốn dĩ chính là gia nô của Tần tiên sinh. Gia nô? Sao có thể như vậy? Chúng ta chính là đệ nhất gia tộc ở Hải Thị, còn là một đứa con của gia nô, có tư cách gì thừa kế ngọc bội gia chủ Tần gia ở Đế Đô? Cái gì? Con mau trả lại cho Tần tiên sinh. Không thể nào. Không thể nào, rõ ràng trước đó ở buổi đấu giá các người dồn hết tâm sức muốn lấy lại ngọc bội. Ngọc bội này có thể hiệu lệnh Thiên Nguyên khống chế kiểu bại không phải là giả, nhưng cô tưởng ngọc bội trời sinh đã có quyền lực sao? Cái gọi là quyền lực chẳng qua chỉ là tôi ban cho nó mà thôi. Ông nói xem có đúng không? Dạ Tam Bình, sao có thể như vậy? Các người gạt tôi. Gạt tôi. Đây là trời muốn diệt tôi rồi. Tôi đã từng giao cho ông trọng trách, chỉ là đứa con trai này của ông thật sự là quá vô dụng. Dạ Tam Bình, từ hôm nay trở đi, cái họ Tần của ông tôi thu hồi. Còn về phần đứa con trai này của ông, nên xử trí thế nào? Nghĩ kỹ chưa? Hay là nói cái họ giả của ông cũng muốn đoạn tuyệt từ đây? Tần, Giả Tường, Phạm Thượng nhiều lần dạy bảo không sửa, tội không thể tha. Ba không thể đuổi con đi được. Con là con trai duy nhất của ba mà. Ba, kể từ giờ phút này, Giả Tường bị trục xuất khỏi gia tộc, cùng với Giả gia Hải Thị không còn bất cứ quan hệ gì. Ba, gia chủ, Giả gia Hải Thị chuyện nhà đã xử lý xong, cầu xin gia chủ khai ân. Lâm Vạn Tông, đưa ông ta về bệnh viện. Vâng.
Không sao chứ? Lần này, cảm ơn anh. Sao còn sợ đến mức nói lắp rồi? Tôi chỉ là không ngờ anh lại là người của Tần gia đế đô. Nhất thời có chút kinh ngạc thôi. Bất kể thân phận gì, tôi vẫn là tôi. Cho nên mong em vẫn đối xử với tôi như trước đây, được không? Chú ý hô hấp, tìm điểm phát lực tốt. Không ngờ Tô tiểu thư lại nhập môn nhanh như vậy. Cái thiên phú này trong nhóm phụ nữ cũng là hàng đầu rồi. Cũng tạm tạm thôi. Anh thấy thế nào? Khoản đầu tư năm xưa của ông ngoại em không tệ. Nhưng mà khách hàng chủ yếu ở đây chắc là mấy cô tiểu phú bà như em thôi nhỉ? Con gái đến ít vậy, không được nhìn lung tung. Vâng, có muốn cùng nhau đi luyện không? Một mình em chán lắm. Không đi. Bố may vài đường quyền. Môn tự do đối kháng này vẫn là đàn ông chiếm đa số. Những người tham gia vào hoạt động này đều là những người theo đuổi sức mạnh và tốc độ. Không giống như một số người đến phòng tập gym không phải để khoe mẽ chụp ảnh, thì cũng là để ngắm gái đẹp. Ý em là gì? Xin lỗi, Tô tiểu thư, tôi chỉ là không quen nhìn một số người gầy nhom mà không có dấu vết tập luyện, bản thân không dám so tài, còn nói người khác múa may. Tôi có sợ đấu võ hay không thì khó nói, nhưng nhìn anh có vẻ không sợ bỏ mạng. Một quyền của tôi nặng ký lắm đấy. Lên thử xem. Vậy xin hỏi cú này của tôi bao nhiêu kg? Cái này đáng sợ quá. Thế nào? Còn muốn luyện tập nữa không? Không, tôi còn có việc, tôi đi trước đây. Được rồi, đừng so đo với loại người này. Xem, trận đấu bên kia bắt đầu rồi, chúng ta đi xem thử, đi thôi. Thi đấu? Đúng vậy, ở đây mỗi ngày đều có thi đấu. Không phải là hội viên câu lạc bộ là không được vào đâu, đi theo em. Thôi đi. Không được, anh đánh bị thương huấn luyện viên của em, phải đền cho em một chút. Đi thôi. Được. Chào mừng mọi người đến với câu lạc bộ Quyền Anh. Tối nay sẽ là một đêm không ngủ tuyệt vời. Lão tướng Mai của chúng ta đã khởi động xong. Hôm nay người thách đấu là một tuyển thủ mới. Trận đấu sắp bắt đầu. Được. Chuyện gì thế này? Sao đánh thành ra thế này? Đây là trận đấu hữu nghị mà em nói với tôi sao? Đánh hay lắm, đánh bỏ mạng cậu ta cho tôi. Dạ Tương. Sao lại là anh? Chủ nhân, gần đây có ác đồ không rõ lai lịch xuất hiện. Đã xác nhận thân phận ác đồ chưa? Vẫn chưa, ở đây rất đông người, tôi sẽ tìm cách giải tán. Về phần ác đồ, hăng máu quá rồi đấy. Tuyển thủ mới vẫn không lựa chọn dừng tay. Hắn muốn phế bỏ lão tướng Mai ngay trên đài sao? Được. Hắc Hùng, đánh cho tôi ra trò. Sống hay bỏ mạng thế nào? Tính lên đầu một mình tôi. Hắc Hùng, xem ra là người quen rồi. Anh là quản lý kiểu gì vậy? Đánh thành như vậy rồi không quản sao? Hai vị hiểu lầm rồi, đây là quy tắc của đấu võ. Đấu võ? Anh nói với tôi đây là đấu võ, đây là huyết đấu thì có. Tô Đào, phải lập tức giải tán người ở đây. Đúng, theo như lời Tần tiên sinh nói, lập tức giải tán đám đông. Nếu không, tôi về tìm ông ngoại tôi rút vốn. Tô tiểu thư nhát gan sợ phiền tôi có thể hiểu. Nhưng vị tiên sinh này, anh vừa nãy không phải ở dưới đài đã nổi bật lắm rồi sao? Sao đến hiện trường lại nhụt chí thế? Rốt cuộc anh muốn giải tán đám đông hay là muốn thừa cơ hỗn loạn bỏ chạy? Nếu Ngọc Gia muốn rút vốn thì cũng được thôi. Vậy thì tốt quá, nhà chúng tôi sẽ thâu tóm toàn bộ câu lạc bộ. Cảm ơn Giả thiếu gia. Một con chó mà bị đuổi khỏi nhà như cậu, lấy cái gì mà mua lại? Đừng tưởng rằng anh trói được Giả Tam Bình, lão già đó là có thể ra lệnh cho cả nhà chúng tôi. Tôi nói cho anh biết, cái danh đệ nhất gia tộc Hải Thị của chúng tôi còn hơn cái loại hữu danh vô thực Tần gia ở đế đô của anh đấy. Như này đủ chưa? Đủ rồi, cảm ơn Giả thiếu gia. Cảm ơn ông chủ. Cảm ơn ông chủ. Tôi còn tưởng là vương vị tôn quý đến mức nào chứ. Tần gia ở đế đô ấy sao? Tôi khinh. Không tiền không thế, còn muốn đấu với nhà chúng tôi. Xem ra các người đã mưu tính không ít đấy. Đương nhiên rồi, để chuẩn bị cho ngày hôm nay, tôi còn đặc biệt mời đến một vị khách quý.
Vô Dụng. Tần Vô Dụng. Tần Vô Dụng. Thế nào? Người bạn cũ này chắc vẫn còn nhớ anh đấy. Không biết Tần tiên sinh còn nhớ anh ta không nhỉ? Lấy mạng người rồi. Tần Vô Dụng, sao anh lại quen loại ma đầu lấy mạng người này? Đâu chỉ là quen biết chứ. Vị hắc hùng này chính là người năm xưa đã đấm Tần Vô Dụng một phát nhập viện đấy. Anh nằm viện 10 năm. Anh ta ở trong bệnh viện tâm thần 10 năm. Thú nhân gặp mặt, hận thú ngút trời. Anh nói xem, anh ta thấy anh đã kích động như vậy, anh ta hận anh đến mức nào chứ? Giả Tương, cậu thật sự muốn để nhiều người trong câu lạc bộ chôn cùng với cậu sao? Chôn cùng? Tôi nói cho anh biết, người mà hắc hùng muốn lấy mạng chỉ có một mình anh thôi. Mà những mạng chó rẻ rúng của người khác tôi cũng không quan tâm. Chỉ cần tôi chịu bỏ vốn, sẽ có cả đống người nguyện bỏ mạng vì tôi. Anh tin không? Giả Tương, hôm nay đích thân Giả công tử tôi làm chủ. Có ai dám khiêu chiến vị quyền vương đế đô hắc hùng này không? Bất luận thắng thua, tôi tự bỏ ra 1 triệu tiền thưởng. Nếu như thắng, tôi thưởng cho người đó 1 tỷ. Có ai muốn lên thách đấu không? Tôi đi. Tôi sẽ lên đài. Tần Vô Dụng, anh điên rồi. Chủ nhân, bọn họ có chuẩn bị mà đến, e rằng có gian trá. Cậu giải tán tất cả mọi người trong câu lạc bộ đi, tôi đi lên đài với cậu. Sao thế? Anh sợ bản thân bỏ mạng thảm bị người khác nhìn thấy sao? Mục tiêu của cậu từ đầu đến cuối chỉ có một mình tôi, hà tất phải liên lụy người vô tội. Được thôi, coi như anh còn có chút gan dạ đấy. Có điều, trên đài quyền cước không có mắt đâu đấy. Đánh thắng, tôi cho anh tiền. Đánh bị thương thì dù tàn phế đấy. Anh cũng là tự nguyện, bản cam kết tự nguyện. An Phi, chủ nhân, em không đi. Vậy thì làm phiền cô chăm sóc tốt cho cô ấy. Tôi khuyên cậu mau chóng rời khỏi đây. Sự nguy hiểm của hắc hùng không phải là chuyện đùa. Hù dọa tôi. Anh cho rằng tôi là loại nhu nhược như anh sao? Chúng tôi đã tốn nhiều tiền như vậy, chẳng phải là để thấy anh bỏ mạng không toàn thay sao? Đúng không, Trung Nghiên? Khuyên không được thì thôi, tự mình muốn bỏ mạng, tôi không cản được. Kẻ bỏ mạng đến nơi là anh, còn tôi sẽ tận mắt nhìn anh bỏ mạng dưới tay hắc hùng. Đứng ở dưới nhìn có gì thú vị? Có bản lĩnh thì lên đây so tài. Tần Vô Dụng. Ở phía sau. Đã nhiều năm như vậy rồi, vẫn không tiến bộ. Tần Vô Dụng. Bước về nơi cậu nên đến. Tôi còn có thể tha cho cậu một mạng. Anh lấy mạng ba mẹ tôi, giam cầm tôi 10 năm. Tôi không lấy mạng anh, khó giải mối hận trong lòng tôi. Chủ nhân, ngài không sao chứ? Tôi không sao. Đứng lên đi. Anh không phải còn muốn tìm Tần Vô Dụng báo thù sao? Đó chính là kẻ đã lấy mạng ba mẹ anh. Anh cứ như vậy mà tha cho anh ta sao? Phế vật. Hắc hùng, ba mẹ cậu bỏ mạng như thế nào? Cậu thật sự không nhớ sao? Ba mẹ 10 năm trước, trong đám ác đồ vượt biên kia, cậu là kẻ ẩn mình giỏi nhất. Bởi vì cậu trôi giạt đến Hải Thị, liền được đôi vợ chồng già tốt bụng nhận nuôi. Nhưng trong xương tủy cậu, bản tính tàn nhẫn thích lấy mạng người khó sửa. Dù cậu cố gắng kìm nén, vẫn là trong một đêm say rượu, mất kiểm soát bộc phát, tự tay sát hại. Cha mẹ nuôi đã xem cậu như con ruột. Đây chính là tội ác đầu tiên cậu gây ra. Không phải tôi, không phải tôi, không phải tôi, không phải tôi. Anh hận thì đứng lên lấy mạng anh ta đi. Anh ở đây la hét có ích gì chứ? Mau đi lấy mạng cậu ta, đi mau. Cậu làm được việc, gia đình chúng tôi sẽ không bạc đãi cậu. Sớm biết anh vô dụng như vậy, đáng lẽ nên để cái bệnh viện tâm thần kia cho anh bỏ mạng mới phải. Khốn kiếp, lãng phí thời gian của ông đây. Tần Vô Dụng, đừng tưởng rằng anh thắng trận đấu này. Anh chính là người chiến thắng. Tôi nói cho anh biết, giả ra chúng tôi muốn lấy mạng anh, có rất nhiều thủ đoạn. Giả ra các người còn có sau này sao? Mẹ, đừng quản nữa, mau chạy đi. Zico, Zico,
Xin cô cứu tôi. Đừng qua đây. Anh đừng qua đây. Tần Vô Dụng. An Phi, xử lý hết đi. Vâng. Bảo em đừng nhìn, cứ thích nhìn. Tần Vô Dụng, anh rốt cuộc là người thế nào? Sao chỉ có các người, những người khác đâu? Long chủ, cấm môn có biến, có ác thần mới xuất thế rồi. Cậu là công thần của Cửu Châu, tôi nhất định báo thù cho cậu. Chủ nhân. Ác thần sao? Chư vị thuộc Chân Long Điện, theo tôi đổ sát ác đồ, dẹp yên Cửu Châu. Vâng.